bạn đang nghe chuyện trên kênh Bảy Linh Review. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like và một subscribe nhé. Lưu Phúc tính tình âm trầm, ánh mắt hung ác, khi nhìn bốn thanh niên trí thức nam, trong mắt đều là vẻ khinh thường, khi nhìn nữ thanh niên trí thức, giống như sói đói nhìn thấy thịt mỡ. Và quả thật, lần này 5 nữ thanh niên trí thức được phân đến tiểu tuyển thôn, đều rất xinh đẹp. Lâm Vãn Tinh và Lâm Phinh Đình không cần nói, vóc dáng, dung mạo, làn da đều là hạng nhất. 3 người còn lại, tuy một người hơi lùn, một người hơi mập, một người hơi gầy, nhưng khuôn mặt đều rất xinh đẹp. Lâm Vãn Tinh và 3 nữ thanh niên trí thức còn lại, lúc này chỉ muốn nhanh chóng đến đích, trên mặt đều là vẻ mặt sống không bằng chết. Nhưng Lâm Phinh Đình đã quen quyến rũ người khác, luôn giữ tư thế đẹp, giống như kiếp trước, không chút bất ngờ bị Lưu Phúc sàm sỡ một cái. Trước mặt bao nhiêu người, Lưu Phúc không dám quá đáng, Lâm Phinh Đình biết rõ điều này, không quá để ý, chỉ giả vờ né sang một bên. Nhưng Tống Hướng Tiền lại không chịu nổi người phụ nữ của mình bị chiếm hời. Anh ta không chút do dự gầm lên một tiếng, tìm chết. Tiếp theo, đẩy mạnh Lưu Phúc ra. Lưu Phúc chỉ chú ý đến Lâm Phinh Đình, không phòng bị, ngã chồng vó. Đau thì không đau lắm, nhưng mất mặt thì lớn. Nhiều người không kìm được mà bật cười. Lưu Phúc cảm thấy mất mặt, bật dậy, một tay túm lấy cổ áo Tống Hướng Tiền, tay kia dùng sức đấm vào mũi Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền không kịp né, mũi bị đấm trúng, lập tức máu chảy như suối, kêu la thảm thiết. Kiếp trước cũng có một màn như vậy. Đối mặt với biến cố bất ngờ này, Lâm Phinh Đình chỉ biết la hét. Là Lâm Vãn Tinh nhanh trí nhét cho Lưu Vĩnh Vượng 2 hộp thuốc lá mẫu đơn và 2 cân phiếu lương thực toàn quốc để dập tắt cuộc chiến này. Còn kiếp này cô sẽ học theo Lâm Phinh Đình. Cô lập tức hoảng loạn nắm lấy một cánh tay của Lâm Phinh Đình, khóc lóc nhỏ giọng hét lên, "Chị, em sợ chị, Hướng Tiền có bị người ta đánh chết không?" Lâm Phinh Đình cũng là một kẻ hồ giấy, hay nói cách khác, chỉ dám hung hăng trước mặt Lâm Vãn Tinh. Không trả lời Lâm Vãn Tinh, mà ôm lấy cô run lẩy bẩy. Thẩm Việt do dự một chút, giả vờ can ngăn, "Đội trưởng, mau can họ ra đi, bảo họ có chuyện gì thì nói chuyện đàng hoàng." Miệng anh ta thì can ngăn, nhưng người lại lùi lại mấy bước, vẻ mặt sợ bị vạ lây. 2 thanh niên trí thức nam còn lại vốn cũng định khuyên vài câu, thấy Thẩm Việt như vậy, do dự một chút, im lặng lùi lại mấy bước, đứng cùng với Thẩm Việt. Họ bây giờ nghĩ rất đơn giản, cách làm của Thẩm Việt không sai, đã có đội trưởng ở đây, chuyện này giao cho đội trưởng quyết định là được rồi. Lúc này, ngoài Lâm Vãn Tinh, các thanh niên trí thức khác đều không biết Lưu Phúc là cháu ruột của Lưu Vĩnh Vượng, 2 người là cá mè một lứa, đều nhìn Lưu Vĩnh Vượng với ánh mắt mong đợi. Trước mặt bao nhiêu người, Lưu Vĩnh Vượng không dám quá đáng, ông ta vội vàng giả vờ khuyên giải. "Phúc con, mày đã trả lại nó 2 cái rồi, tha cho nó đi. Phúc con, tuy mày ngã hơi đau, nhưng người ta trước đây không quen mày, tuyệt đối không phải cố ý, mày cứ thế mà bỏ qua đi. Thôi thôi, đủ rồi Phúc con, mày đừng đánh nữa, không thể thật sự người ta đánh mày một quyền mày trả lại 10 chưởng." Tuy quả thật là đang can ngăn, nhưng mỗi câu của Lưu Vĩnh Vượng đều là bênh vực Lưu Phúc. Không chỉ vậy, ông ta ban đầu chỉ dùng miệng khuyên xuông, đợi Lưu Phúc đấm Tống Hướng Tiền đủ 5 quyền, lại đá 2 cước, mới giả vờ lên kéo Lưu Phúc sang một bên. Lưu Phúc đã xả đủ giận, dừng tay, im lặng ngồi lên xe bò của ông lão Điền. Lưu Vĩnh Vượng cười gượng 2 tiếng, nhiệt tình chào mời mọi người, nhanh mọi người mau đặt hành lý lên xe. Xe bò chở được có hạn, ngoài thanh niên trí thức nam bị thương này, phiền các thanh niên trí thức còn lại đều đi bộ. Kiếp trước không một thanh niên trí thức nào được ngồi xe bò, không ngờ, lần này, Tống Hướng Tiền lại được ngồi. Tuy nhiên, không một ai ghen tị với anh ta bây giờ không khác gì đầu heo, tay bằng bó, cũng dường như bị thương lần thứ 2. Phải nói, Lưu Phúc đủ ác. Nghe nói phải đi bộ, và từ đây đến tiểu tuyển thôn có đến 20 dặm đường, các thanh niên trí thức đều ủ rũ, nhưng không đi thì làm thế nào? Mọi người chỉ có thể thở dài than thở mà đi về phía trước. Thẩm Việt và 2 thanh niên trí thức nam còn lại rất tự nhiên đi cùng nhau, và có vẻ rất hòa hợp. Nữ thanh niên trí thức lại chia thành 2 nhóm, Lâm Vãn Tinh và Lâm Phinh Đình một nhóm, 3 người còn lại một nhóm. Đi bộ gần 2 tiếng đồng hồ, mọi người cuối cùng cũng đến tiểu tuyển thôn. Lâm Vãn Tinh kiếp trước đã đến đây, phản ứng bình thản. Những người khác, bao gồm cả Thẩm Việt, nhìn thấy những ngôi nhà còn cũ nát hơn trong tưởng tượng, đều mặt đầy vẻ thất vọng. Mấy nữ thanh niên trí thức còn lại không kìm được mà đỏ hoe mắt, Lâm Phinh Đình càng không kìm được mà bật khóc thành tiếng, khiến Lâm Vãn Tinh trông đặc biệt kiên cường. Điểm thanh niên trí thức của tiểu tuyển thôn ở cách làng 1 dặm, dựa vào ruộng khoai lang, là 2 sân lớn, nam bên trái nữ bên phải, lần lượt là nơi ở của thanh niên trí thức nam và nữ. Gần đây trong làng đều đang đào khoai lang. Điểm thanh niên trí thức bây giờ chỉ có Dư Hồng Hà phụ trách nấu ăn đang đợi họ. Dư Hồng Hà mặt tròn, mắt tròn, người nhỏ, trông không lớn tuổi lắm, nhưng da ngăm đen không khác gì thôn nữ bình thường. Thấy thanh niên trí thức mới lần này, bất kể nam nữ, dung mạo đều rất nổi bật, Dư Hồng Hà sững sờ một chút, thoáng chốc xa sầm mặt, nghiêm túc nói,
Mọi người đều đi đào khoai lang rồi, hôm nay tôi phụ trách nấu ăn nên ở lại đây. Điểm trưởng bảo tôi nói với các bạn, bữa tối hôm nay của các bạn chúng tôi cung cấp, coi như là tiệc đón gió, nhưng sau này các bạn muốn ăn chung nồi với chúng tôi, mỗi tháng phải nộp lương thực tương ứng. Nếu các bạn không mang theo phiếu lương thực, có thể bây giờ đi tìm đội trưởng vay lương thực, cụ thể vay thế nào, đội trưởng sẽ nói cho các bạn. Lâm Vãn Tinh biết, Dư Hồng Hà người này tuy có chút thích chiếm hời, miệng cũng độc, nhưng bản chất không tệ. Cô cười bước lên, đưa cho cô ấy một viên kẹo sữa đại bạch thỏ, giọng nói mềm mại, "Tiểu muội xinh đẹp này, cảm ơn em đã cho chúng tôi biết những điều này. Nhưng, em có thể dẫn chúng tôi đi xem chỗ ở trước được không? Chúng tôi đi bộ từ huyện về, sắp mệt lả rồi." À, cô ấy trông nhỏ như vậy, lại gọi mình là tiểu muội, đây là nói, mình bây giờ vẫn còn rất trẻ sao? Dư Hồng Hà lập tức trong lòng vui như nở hoa, nhưng rất nhanh đã nghĩ đến một vấn đề lớn. Cái gì các bạn đi bộ từ huyện về không phải có xe bò ngồi sao, xe bò của ông lão Điền bị hỏng à? Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh và những người khác cho đến ngày thứ hai mới biết, nữ thanh niên trí thức vốn có thể ngồi xe bò. Tuy nhiên, lúc đó sau một đêm nghỉ ngơi, ba nữ thanh niên trí thức mới bị oan ức không còn tức giận nữa. Không giống như bây giờ, họ đều hận hận trừng mắt nhìn Tống Hướng Tiền một cái. Họ đến bây giờ vẫn không rõ, nguyên nhân thực sự Tống Hướng Tiền đẩy ngã Lưu Phúc, cứ nghĩ nguyên nhân của sự việc là anh ta ghét Lưu Phúc, một người nhà quê, đứng quá gần anh ta. Lúc này Tống Hướng Tiền mặc bộ quần áo mới mà Lâm Vãn Tinh vừa làm cho anh ta không lâu trước đó, trông có vẻ rất giàu có. Ba nữ thanh niên trí thức nghĩ ra thế anh ta rất tốt, có bệnh sạch sẽ. Tống Hướng Tiền không hề nhận được ánh mắt của ba nữ thanh niên trí thức này. Anh ta bây giờ toàn thân đau nhức, sau khi được người ta dìu vào, vẫn luôn nhắm mắt. Mà Dư Hồng Hà dường như không nhìn thấy Tống Hướng Tiền bị thương, không hề quan tâm đến anh ta. Cô ấy cười tủm tỉm kéo Lâm Vãn Tinh đi về phía các phòng trong sân. Sân nữ thanh niên trí thức có tổng cộng 3 phòng, vừa hay phòng của tôi, có một giường trống, sau này em ở đó nhé. Lâm Vãn Tinh vội vàng đồng ý, được cứ làm theo lời em nói. À, tôi tên là Lâm Vãn Tinh, năm nay 18 tuổi, có thể hỏi quý danh của em được không? Thì tôi tên là Dư Hồng Hà, bây giờ 17 tuổi rưỡi. Sau này chúng ta cứ gọi thẳng tên nhau đi. Được thôi Hồng Hà. Lâm Vãn Tinh đồng ý một tiếng, chuẩn bị xách hành lý của mình vào phòng đó. Không ngờ bị Lâm Phinh Đình dùng sức túm lấy cánh tay. Không được Tinh Tinh, em không được ở phòng này, em phải ở cùng phòng với chị. Lâm Vãn Tinh kiếp trước và Lâm Phinh Đình ở căn phòng đầu tiên, bởi vì bên trong có 2 giường trống, 2 nữ thanh niên trí thức bên trong đều rất khó đối phó, cô đã chịu không ít thiệt thòi ở đó. Còn 3 nữ thanh niên trí thức trong phòng của Dư Hồng Hà, người nào cũng rất tốt. Vừa nãy, Lâm Vãn Tinh chủ động bắt chuyện với Dư Hồng Hà, chính là có ý đồ này. Cô biết Lâm Phinh Đình sẽ làm như vậy, vội vàng nói, chị, sau này có cơ hội chúng ta lại ở chung phòng nhé, không thì Hồng Hà sẽ trách em mất, em không thể vừa đến đã đắc tội với người ta được chứ. Nếu Dư Hồng Hà là người có tính cách âm trầm, mềm yếu, Lâm Vãn Tinh chắc chắn không dám nói như vậy. Cô biết Dư Hồng Hà nóng nảy, thẳng thắn, tuyệt đối sẽ thuận theo ý cô. Quả nhiên, Dư Hồng Hà lập tức nói, cô là ai của Tinh Tinh, tại sao lại dùng giọng điệu đó nói chuyện với nó? Cô có biết, nếu dân làng biết cô là người như vậy, tuyệt đối sẽ lôi cô đi diễu hành. Mọi người, hành vi này của Lâm Phinh Đình quả thật không đúng, nhưng cũng không đến mức bị lôi đi diễu hành chứ. Lâm Phinh Đình lập tức tức đến đỏ mắt. Cô chẳng lẽ chúng ta trước đây quen biết, và tôi đã vô tình đắc tội với cô không thì tại sao cô lại dọa tôi như vậy? Dư Hồng Hà lạnh lùng hừ một tiếng, không nghe ra giọng của tôi là người Bắc Kinh chính gốc sao? Hừ diễn nhiều quá ê, đừng trách tôi không nhắc nhở các người nhé, phòng và giường ở đây không giống nhau, có tốt có xấu. Tôi khuyên các người mau đi tìm một căn phòng tốt hơn đi. Thanh niên trí thức nam cũng vậy, các người tự đi tìm đi, chỉ cần là giường trống đều được. Cô nói xong câu này, cười tủm tỉm nói với Lâm Vãn Tinh, tôi nói cho em biết, Tinh Tinh, phòng của chúng ta hiện tại là tốt nhất, bởi vì, ngoài tôi ra, còn có 2 người đều là thanh niên trí thức cũ đã ở đây 5-6 năm rồi. Sở dĩ Dư Hồng Hà nhiệt tình với Lâm Vãn Tinh như vậy, ngoài việc Lâm Vãn Tinh trông ngây thơ, non nớt, miệng ngọt, phần lớn là vì viên kẹo sữa đại bạch thỏ đó. Người lần đầu gặp mặt đã cho cô kẹo sữa, chắc chắn là một người hào phóng và mềm lòng, đáng để kết giao. Dư Hồng Hà kéo Lâm Vãn Tinh vào ký túc xá, vừa giúp cô trải giường, vừa giới thiệu tình hình ở đây. Mặc dù những điều cô nói, Lâm Vãn Tinh đều biết rõ, nhưng cô vẫn nghe rất chăm chú. Cô muốn biết Tiểu Tuyền thôn trong mắt Dư Hồng Hà là như thế nào, có khác với những gì cô nghĩ không? Với sự giúp đỡ của Dư Hồng Hà trải giường xong, Lâm Vãn Tinh lại nhét cho Dư Hồng Hà một viên kẹo sữa đại bạch thỏ. Tiền của chị họ tôi bị người ta trộm trên tàu hỏa, tiền của tôi đều đã cho chị ấy hết rồi, nhưng anh cả tôi sẽ sớm gửi cho tôi. Lúc đó tôi sẽ tự mình giữ hết, cuộc sống sẽ không khó khăn đâu, chị đừng khách sáo với tôi. Dư Hồng Hà nắm chặt viên kẹo sữa, trợn to mắt, không phải tiền của chị ấy bị trộm,
Tại sao em lại phải đưa hết tiền của mình cho chị ấy, tùy tiện cho một ít không được sao, cùng lắm thì mỗi người một nửa cũng được mà. Lâm Vãn Tinh ngượng ngùng cười với cô. Lúc đó em chỉ để chị ấy giữ hộ, vừa nãy em làm chị ấy tức giận. Chị ấy chắc sẽ không trả lại cho em đâu, nhưng không sao, anh cả em sẽ sớm gửi tiền cho em. Vậy lần này em chịu thiệt, sau này nhất định phải rút kinh nghiệm. Lâm Vãn Tinh gật đầu mạnh, em biết rồi. Dư Hồng Hà hài lòng cười cười, còn định nói thêm gì đó. Bên ngoài đột nhiên vang lên giọng nói thiếu kiên nhẫn của Lâm Phinh Đình. Tinh Tinh, em làm gì mà cứ ru rú trong phòng không ra, em mau ra đây cùng chúng tôi đi vay lương thực của đội đi. Dư Hồng Hà mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Tinh Tinh, chị họ em bình thường đều dùng giọng điệu đó nói chuyện với em sao? Mở miệng ra như ăn phải thuốc súng. Cô Lâm Phinh Đình này có bao nhiêu không ưa Lâm Vãn Tinh chứ? Lâm Vãn Tinh gật đầu, chị ấy từ nhỏ đã như vậy, em quen rồi. Nói xong câu này, Lâm Vãn Tinh đều cảm thấy không đáng cho bản thân trước đây kiếp trước cô đã ngu ngốc đến mức nào, mà mãi không nhận ra điều này. Dư Hồng Hà cạn lời, sau này giữ tiền cẩn thận, nhưng em quả thật phải đi vay lương thực cùng mọi người, lúc đông người, đội trưởng dễ nói chuyện hơn. Vâng, em đi ngay. Lâm Vãn Tinh ra ngoài, phát hiện người chuẩn bị đi vay lương thực, ngoài cô và Lâm Phinh Đình, chỉ có nữ thanh niên trí thức lùn và hai thanh niên trí thức nam còn lại. Kiếp trước cô và Lâm Phinh Đình không đi vay lương thực, cũng không để ý đến chuyện này. Nữ thanh niên trí thức lùn tên là Viên Hương Cần, bề ngoài trông thật thà, không thích chiếm hời, thực ra là một kẻ ba tay. Lâm Vãn Tinh cầu nguyện Viên Hương Cần kiếp này sẽ thay thế cô ở chung phòng với Lâm Phinh Đình, không ngờ lại thật sự như vậy. Dường như không hài lòng việc Lâm Vãn Tinh vừa đến đã được Dư Hồng Hà chăm sóc. Sau khi ra khỏi điểm thanh niên trí thức, Lâm Phinh Đình có chút đắc ý giới thiệu Viên Hương Cần với Lâm Vãn Tinh. Tinh Tinh, đây là Viên Hương Cần, sau này cô ấy sẽ ở chung phòng với chị. Ồ, bố cô ấy là phó giám đốc nhà máy dệt, mẹ và cô út cô ấy là đồng nghiệp. Đồng nghiệp của cô út? Lâm Vãn Tinh sững sờ một chút, mới hiểu ra, sau đó bỗng nhiên cười. Hai ZZ trên đường đi có quá nhiều bất ngờ, cô đã quên mất chuyện ở nhà rồi chắc chắn. Chuyện cô bán đi công việc ở bệnh viện đã sớm bị phát hiện. Lâm Kiến Phương và bà nội Lâm đã tức đến nửa chết. Lâm Kiến Thành không chừng đã bị bắt. Thật đáng tiếc đội không có điện thoại, không thì cô chắc chắn sẽ gọi điện về hỏi thăm. Nghĩ đến những điều này, cô lớn tiếng nói với Lâm Phinh Đình. Vậy thì tốt quá à, đúng rồi chị Đình Đình. Em đã hứa với anh cả ngày mai sẽ gọi điện cho anh ấy, nhưng tiền trong tay em đều đã cho chị hết rồi. Bây giờ chị có thể trả lại cho em 1 tệ không? Lâm Phinh Đình do dự không muốn cho. Lâm Vãn Tinh lại nói, em muốn bảo anh cả gửi cho em ít tiền. Không thì, em thật sự không biết sau này sẽ sống thế nào. Bảo Lâm Vân Chu gửi tiền đến vậy thì được. Lâm Phinh Đình phản ứng lại, dứt khoát lấy tiền. 7 tệ mà Lâm Vãn Tinh đã cho trước đó, còn lại 4 tệ 8. Lấy hết ra, chỉ đếm ra 8 hào đưa cho Lâm Vãn Tinh. 8 hào chắc là đủ rồi, cầm lấy. Thanh niên trí thức nam bên cạnh là Thiệu Thượng Văn không chịu nổi, không kìm được mở lời. Lâm Phinh Đình, nếu tôi không nhớ nhầm, những thứ này hình như đều là tiền của Lâm Vãn Tinh phải không? Thiệu Thượng Văn cao lớn, đẹp trai, Lâm Phinh Đình cũng có cảm tình với anh ta, mặt lập tức đỏ bừng. Suy nghĩ một chút, lập tức lấy ra 2 tệ đưa cho Lâm Vãn Tinh. Tinh Tinh, chị không cố ý, chị chỉ là quên mất. Đúng rồi, chị cũng định ngày mai đi gọi điện cho bố chị, ngày mai chúng ta đi cùng nhau nhé. Viên Hương Cần lập tức động lòng, tôi cũng cần mua đồ, ngày mai chúng ta cùng đi huyện nhé. Thiệu Thượng Văn nhỏ giọng bàn bạc với một thanh niên trí thức nam khác là Phương Tranh một chút, rồi vui vẻ nói, chúng tôi cũng cần mua một ít đồ, nhưng chúng tôi không muốn đi bộ nữa. Mọi người nhớ, lát nữa đến trụ sở đội, hỏi xem có thể mượn xe bò của đội không. Điều này Lâm Vãn Tinh biết, cô vội vàng nói, tôi vừa hỏi rồi, 3 hào có thể mượn cả người và xe. Mọi người cứ nghĩ những điều này là do Dư Hồng Hà nói cho cô, không nghĩ nhiều, đều nói có thể chấp nhận phí xe này, dù sao nếu chia đều, mỗi người cũng không tốn bao nhiêu tiền. Khoảng 5 phút sau, mọi người cùng nhau đứng trước cửa trụ sở đội. Chưa vào, đã nghe thấy tiếng cười của Lưu Vĩnh Vượng, mọi người đều cảm thấy may mắn. Lâm Vãn Tinh cũng vậy, nhưng giây tiếp theo, cô đã bị người đàn ông xấu xí bước nhanh ra từ bên trong dọa sợ. Lưu Nhị Đao, một trong những cơn ác mộng của cô kiếp trước. Bố của Lưu Nhị Đao mất sớm, sau khi mẹ tái giá, bà nội đã nuôi nấng hắn lớn lên. Bà nội hắn rất thương hắn, đáng tiếc hắn từ nhỏ đã ham ăn biếng làm, lại thích trộm cắp vặt. Năm 15 tuổi vì trộm tiền nhà hàng xóm bị bắt, đã làm bà nội hắn tức chết. Từ đó không còn ai quản thúc, hắn càng thêm lêu lổng, trở thành một tên lưu manh đúng nghĩa. Lưu Nhị Đao là biệt danh của hắn, bắt nguồn từ 2 vết sẹo dao thô ráp dữ tợn trên tay hắn. Theo lời hắn nói, đây là do đánh nhau để lại. Nhiều người không tin, nhưng quả thật đa số mọi người đều vì thế mà tránh xa hắn. Kiếp trước Lâm Vãn Tinh hơn nửa tháng sau mới bị hắn để ý, cho nên hôm nay không hề có chút phòng bị. Bây giờ gặp phải, thấy hắn vẫn chưa chú ý đến cô không chút do dự quay lưng lại, cúi người ngồi xổm xuống,
giả vờ trong giày có sỏi, cần phải đổ ra. Lâm Vãn Tinh mặt mũi xinh xắn, nhưng thân hình nhỏ nhắn gầy gò chưa phát triển. Hôm nay cô mặc chiếc áo khoác màu xanh lam đậm, quần đen, giày vải đen, tất cả đều cũ kỹ, khiến bóng lưng trông rất bình thường. Lưu Nhị Đao bị vẻ đẹp của Lâm Phinh Đình và Viên Hương Cần làm cho kinh ngạc, chỉ nhanh chóng liếc qua Lâm Vãn Tinh một cái. Hắn vốn ham tiền không ham sắc, cảm thấy sự xuất hiện của những nữ thanh niên trí thức xinh đẹp này sẽ chọc đến Lưu Phúc, khinh thường cười một tiếng, bĩu môi rời đi. Lưu Vĩnh Vượng nghe nói ý định của các thanh niên trí thức, quả thật rất khách sáo. Vay lương thực à? Được được, nào, các bạn ký tên ở đây, là có thể mỗi người lấy 5 cân bột ngô về. Đây là khẩu phần ăn của các bạn tháng này, tháng sau muốn vay nữa, cũng được, nhưng phải trả hết của tháng này trước. Ngoài Lâm Vãn Tinh bình tĩnh như thường, các thanh niên trí thức khác nghe lời Lưu Vĩnh Vượng, đều cảm thấy không thể tin nổi. 5 cân hôm nay mới là ngày 5 tháng 10, 5 cân sao đủ cho chúng tôi ăn một tháng. Cũng quá ít rồi, cái này là muốn tôi chết đói sao? Có thể vay thêm một chút không? Lưu Vĩnh Vượng vẫn cười tủm tỉm, không ít đâu, mỗi ngày 2 lạng bột ngô trộn với một ít rau dại, đủ ăn no. Những người khác trong làng chúng tôi đều ăn như vậy, các bạn không tin có thể về hỏi thanh niên trí thức cũ. Ha ha, chính sách là như vậy, mỗi người chỉ có bấy nhiêu phần, tôi muốn cho thêm cũng không cho được. Các thanh niên trí thức, tuy ít, có còn hơn không? Hơn nữa, họ cũng không phải thật sự không có tiền mua lương thực, chỉ là tiền trong tay không đủ, nghĩ rằng không vay thì phí thôi. Họ không do dự lâu, liền thở dài đồng ý. Lâm Vãn Tinh nhận cuối cùng, Lâm Phinh Đình ở trước cô. Lâm Phinh Đình thấy cô ký tên xong, nhắc nhở, Tinh Tinh, em nhận cho Hướng tiền một phần đi. Nói xong câu này, giọng nói nũng nịu nói với Lưu Vĩnh Vượng, đội trưởng, đối tượng của em gái tôi là Tống Trí Thức bị thương không đến được, ông cho nó giúp vay một phần đi. Lưu Vĩnh Vượng trợn to mắt, Tống Trí Thức là đối tượng của em gái cô, tôi còn tưởng là cô, ha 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 ha, chính sách có quy định, trừ khi đã kết hôn, chỉ là đối tượng thì không thể vay thay lương thực, ha ha. Các bạn có thể chia trước một ít của mình cho Tống Trí Thức, đợi anh ta khỏi, để tự mình đến nhận. Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh và Viên Hương Cần đều hiểu, ý tứ trong lời nói của Lưu Vĩnh Vượng là ông ta tưởng Tống Hướng Tiền là đối tượng của Lâm Phinh Đình. Điều kỳ lạ là nếu không phải lúc này Lâm Phinh Đình nhắc đến, họ cũng tưởng Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình mới là một đôi. Không khí giữa hai người họ đặc biệt mờ ám. Cho nên, Lâm Phinh Đình không chỉ bắt nạt Lâm Vãn Tinh ở những nơi khác, mà còn muốn cướp đối tượng của cô. Thật là quá đáng sợ. Ba người không kìm được mà trong lòng đánh một dấu X cho Lâm Phinh Đình. Viên Hương Cần thầm quyết định, sau này nhất định sẽ cố gắng giữ khoảng cách với Lâm Phinh Đình. Mọi người trở về điểm thanh niên trí thức, phát hiện Dư Hồng Hà đã đang nấu cơm. Một nồi cháo ngô rau dại lớn, trên mặt không có một chút váng mỡ nào. Tuy nhiên, điều khiến người ta vui mừng là lại còn có một nồi khoai lang hấp lớn. Mặc dù đều là những củ khoai lang nhỏ bằng ngón tay, nhưng thơm nước mũi khiến người ta thèm nhỏ dãi. Thiệu Thượng Văn và những người khác lúc này mới ngỡ ra, bây giờ trong làng đang thu hoạch khoai lang. Mặc dù tài sản tập thể không thể tự ý mang về, nhưng lúc làm việc lén ăn một chút chắc không sao. Nói cách khác, ít nhất mấy ngày thu hoạch khoai lang này, họ không cần lo đói. Họ vì thế mà phấn chấn lên. 5 giờ 15, các thanh niên trí thức cũ đã trở về. 9 nam 7 nữ, tổng cộng 16 thanh niên trí thức cũ, không thiếu một ai. Tống Hướng Tiền lo không có cơm ăn, tập tễnh đi theo Thẩm Việt đến. Các thanh niên trí thức cũ không ngoại lệ đều da đen, có mấy thanh niên trí thức nam đen đến mức đặc biệt quá đáng, dường như bị mặt trời nướng cháy. Quần áo trên người cũng bẩn thỉu không ra gì. Lâm Phinh Đình và những người khác đã từng gặp thanh niên trí thức trở về thành phố. Những người đó tuy đen, quần áo tuy giản dị, nhưng vẫn còn sạch sẽ, gọn gàng. Bây giờ đột nhiên nhìn thấy cảnh tượng giống như một đám người lang thang tụ tập, lập tức sợ đến không nhẹ. Cũng quá thảm hại rồi. Họ có phải sẽ sớm trở thành như vậy không? Viên Hương Cần, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều và Lâm Phinh Đình tại chỗ sợ đến bật khóc. Sắc mặt của Tống Hướng Tiền và Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh cũng không tốt. Trong số những người mới đến, chỉ có Thẩm Việt và Lâm Vãn Tinh vô cùng bình tĩnh. Điều này khiến các thanh niên trí thức cũ không kìm được mà nhìn họ thêm vài lần. Kiếp trước Lâm Vãn Tinh cũng rất bình tĩnh, nguyên nhân không gì khác là có tiền. Lâm Vân Xuyên năm đầu tiên xuống nông thôn đã nói với cô, nếu có tiền, ngoài những ngày thu hoạch, gieo trồng đặc biệt, thanh niên trí thức có thể không đi làm. Ví dụ như chuyện thu hoạch khoai lang bây giờ, nó không giống như lúa, yêu cầu thời tiết nghiêm ngặt, nó chậm một ngày sớm một ngày không sao. Kiếp trước, tiền của cô cũng tương đương là của Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền, cho nên hai người họ cũng rất bình tĩnh. Những ngày sau đó, họ chỉ có vài lần đi làm vào những lúc thu hoạch, gieo trồng, cứu hộ khẩn cấp, nhưng đó cũng là để đủ số người. Bây giờ, Lâm Vãn Tinh không có tiền, nhà Tống Hướng Tiền nghèo, nhà anh ta dù có tiền gửi đến, cũng sẽ không có bao nhiêu. Lâm Phinh Đình cũng tương tự, không có điều kiện không đi làm. Các thanh niên trí thức cũ mệt đến chết, khó khăn lắm hôm nay bữa tối mới phong phú hơn một chút, tuy nói là để đón thanh niên trí thức mới,
Nhưng ai sẽ thật sự khách sáo chứ? Năm nay 36 tuổi, điểm trưởng thanh niên trí thức Hà Vạn Sơn cười gượng chào hỏi các thanh niên trí thức mới, lớn tiếng kêu gọi tất cả mọi người. Mọi người hôm nay đều vất vả rồi, mau ăn cơm nghỉ ngơi. Các đồng chí mới, điều kiện ở đây kém, chúng tôi cũng không mời các bạn ăn gì khác được, tạm bợ giống như chúng tôi, mỗi người một bát cháo ngô rau dại, 3 củ khoai lang nhỏ. Câu nói sau đó của Hà Vạn Sơn có ẩn ý sâu xa, là ngầm nói với mọi người, chủ yếu là thanh niên trí thức mới, mỗi người ăn phần của mình, không ai được ăn nhiều hơn. Nếu Lâm Phinh Đình không khóc đến trời đất tối sầm, cũng có thể hiểu được câu nói này của Hà Vạn Sơn. Đáng tiếc chỉ lo đau buồn, không nghe rõ. Vì thế, thấy mọi người có người đi múc cháo ngô rau dại, có người đi lấy khoai lang, không chút khách sáo đi qua múc cho mình đầy một hộp cơm khoai lang nhỏ. Tống Hướng Tiền múc xong cháo ngô rau dại, nhìn thấy cảnh này, vừa định khuyên ngăn, Lâm Phinh Đình đã bị một nữ thanh niên trí thức cao gầy đẩy ngã xuống đất. Tống Hướng Tiền vội vàng đến cứu, nhưng lại bị nữ thanh niên trí thức tên Tạ Lệ này đẩy cho một cái loạng choạng. Lâm Phinh Đình phản ứng lại, vừa lớn tiếng mắng con tiện nhân tao đánh chết mày, vừa lao đến túm lấy một bím tóc dài của Tạ Lệ. Tạ Lệ không ngờ Lâm Phinh Đình sẽ đánh trả, sững sờ một chút, rồi đánh nhau túi bụi với Lâm Vãn Tinh nhìn hai người này chó cắn chó, trong lòng đầy vẻ cười lạnh. Kiếp trước, quan hệ của Lâm Phinh Đình và Tạ Lệ rất tốt, mà đó là vì Lâm Phinh Đình không chỉ không cướp khoai lang như vừa rồi, mà tối hôm đó còn tặng cho Tạ Lệ 2 viên kẹo sữa đại bạch thỏ, đổi lấy tình bạn của cô ta. Lâm Phinh Đình không khỏe bằng Tạ Lệ, nhưng lại độc ác. Sau khi chứng kiến sức mạnh của Tạ Lệ, dứt khoát thay đổi chiến thuật, không còn tập trung vào việc đánh vào người Tạ Lệ, mà bắt đầu xé quần áo của Tạ Lệ một cách bừa bãi. Mặc dù bây giờ là tháng 10, mọi người đều đã mặc áo khoác, nhưng khi ra đồng làm việc, mọi người đều mặc những bộ quần áo cũ kỹ và víu, cả áo khoác và áo sơ mi bên trong đều vậy. Lâm Phinh Đình không tốn nhiều sức, đã xé rách áo khoác của Tạ Lệ thành từng mảnh. Mọi người thấy Lâm Phinh Đình lại dùng thủ đoạn lưu manh, đều có chút ngây người. Cuối cùng vẫn là Lâm Vãn Tinh hét lên một tiếng, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa, tôi nguyện thay chị họ tôi đền lương thực cho các người, mọi người mau kéo họ ra. Cô hét xong, cũng không quan tâm mọi người có can ngăn hay không, đi thẳng về phòng ngủ, rất nhanh đã mang ra 3 túi giấy dầu lớn. Lúc này các nữ thanh niên trí thức đã kéo Lâm Phinh Đình và Tạ Lệ ra rồi, nhưng tất cả mọi người đều không nói gì, đều chờ xem Lâm Vãn Tinh sẽ làm gì tiếp theo. Tất cả mọi người đều muốn biết Lâm Vãn Tinh nói đền lương thực là đền như thế nào. Khi Lâm Vãn Tinh đưa ra những chiếc bánh ngô trong túi giấy dầu cho mọi người xem, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Bánh ngô sao em lại có nhiều bánh ngô như vậy? Những củ khoai lang vừa nãy cũng chỉ đáng giá 2 cái bánh ngô, nó lấy ra nhiều như vậy làm gì, không lẽ là muốn đền hết sao? Vậy thì ngại quá. Miệng thì nói là ngại, nhưng các thanh niên trí thức cũ đều không kìm được mà nuốt nước bọt. Phải biết rằng, họ gần đây hơn 1 tháng đều ăn cháo rau dại. Những củ khoai lang nhỏ tối nay là do Lưu Vĩnh Vượng đặc biệt cho phép họ dùng để đãi thêm cho thanh niên trí thức mới. Hiếm khi có được. Vừa nãy quả thật không trách Tạ Lệ tức giận. Trong sự nghi ngờ và mong đợi của các thanh niên trí thức cũ, Lâm Vãn Tinh giòn giã mở lời. Bánh ngô thường chỉ có thể bảo quản được 3 ngày. Những chiếc bánh ngô này đã là ngày thứ 3 rồi. Em vốn định mang ra cho mọi người ăn. Bây giờ nếu các anh chị không chê, cứ coi như là em đền những củ khoai lang mà chị họ em đã làm rơi. Nếu các anh chị không coi trọng những chiếc bánh ngô này, em sau này sẽ tìm cách trả lại khoai lang cho các anh chị. Mọi người, cô Lâm Vãn Tinh này thật thà, ngốc nghếch quá. Các thanh niên trí thức cũ trong lòng phàn nàn một câu, lập tức hét lớn, không chê, thế này rất tốt, cứ đền cái này đi, nhanh cho tôi một cái. Đúng, nhanh cho tôi một cái, tôi không thể chờ đợi được nữa để ăn một miếng. Các thanh niên trí thức cũ nói như vậy, trong đó có mấy người tính tình cởi mở, làm bộ định đi về phía Lâm Vãn Tinh, nhưng lại bị Dư Hồng Hà ngăn lại. Dư Hồng Hà vẻ mặt lạnh lùng, mọi người không thể chiếm hời của Lâm Vãn Tinh như vậy. Lâm Vãn Tinh, thời tiết Nam Thành nóng hơn ở đây, đồ vật ở Nam Thành chỉ có thể bảo quản được 3 ngày, ở đây có thể bảo quản được 6 ngày. Những chiếc bánh ngô này em cứ giữ lại tự mình ăn từ từ đi. Các thanh niên trí thức cũ nghe vậy, lập tức ủ rũ. Họ vừa nãy không phải cố ý muốn chiếm hời của Lâm Vãn Tinh, là nhất thời quên mất chuyện này. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền phản ứng lại cũng vội vàng ngăn cản Lâm Vãn Tinh. Tinh, em không thể đền hết những chiếc bánh ngô này được, cứ theo lời họ nói đền 2 cái là được rồi, còn lại để chúng ta tự mình ăn. Đúng, còn có thể phơi khô những chiếc bánh ngô này, như vậy có thể ăn được lâu hơn. Bánh ngô tuy khó ăn, nhưng dù sao cũng là đồ khô, tuyệt đối ngon hơn cháo ngô rau dại. Lâm Vãn Tinh giả vờ buồn rầu, nhưng vì hai người trên đường đi không ăn nên còn lại rất nhiều hơn nữa. Đồ đã lấy ra rồi, sao có thể thu lại được? Lâm Phinh Đình mặt đầy vẻ không thể tin nổi. Rốt cuộc em đã làm bao nhiêu bánh ngô vậy? Em không có việc gì làm nhiều bánh ngô như vậy làm gì? Lâm Vãn Tinh giả vờ cười khổ, là hàng xóm láng giềng tặng nhà này mấy cái, nhà kia mấy cái,
tổng cộng có hơn 60 cái, không tin em lấy cho hai người xem. Lâm Vãn Tinh nói xong, đưa 3 túi giấy dầu cho Dư Hồng Hà, quay người chạy vào phòng ngủ. Rất nhanh, cô lại mang ra 3 túi giấy dầu căng phòng. Cô đưa 2 túi cho Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, cầm một túi của mình cười nói, em đã giữ lại cho chúng ta rồi, mỗi người 12 cái, đủ ăn 3 ngày. Lâm Phinh Đình mở phần bánh ngô của mình ra xem, lập tức biến sắc, Lâm Vãn Tinh sao bánh ngô của tôi lại bị người ta cắn hết rồi. Lâm Vãn Tinh trong lòng cười điên cuồng, trên mặt lại vẻ ngây thơ, đây là do chị tự mình cắn trên xe mà hơn nữa không phải tất cả, chỉ có mấy cái trên cùng là như vậy, bên dưới đều còn nguyên vẹn. Lâm Phinh Đình, Thiệu Thượng Văn đi cùng bật cười, không kìm được lớn tiếng giải thích với những người khác, quả thật là do cô ấy tự mình cắn, cô ấy chê có những chiếc bánh ngô không ngon, nên đã nếm thử mỗi chiếc một chút. Các thanh niên trí thức cũ thật là vô lý. Khóe miệng Dư Hồng Hà giật giật, lớn tiếng nói, Lâm Vãn Tinh, chúng tôi không thể chiếm hời của em hay là thế này, những chiếc bánh ngô này coi như là em cho chúng tôi mượn, đợi sau này có cơ hội, mỗi người chúng tôi sẽ trả lại cho em một chiếc bánh ngô hoặc những thứ khác có giá trị tương đương. Hà Vạn Sơn đi đầu hưởng ứng, được ý kiến này hay, mọi người không có ý kiến gì thì cứ làm như vậy đi. Những người khác cũng tỏ ra không có ý kiến. Thế là mỗi thanh niên trí thức đều được một chiếc bánh ngô làm bữa tối, và vì thế đều rất hòa nhã với Lâm Vãn Tinh. Tạ Lệ cũng không ngoại lệ, cô ta kiếp trước chưa bao giờ cho Lâm Vãn Tinh một vẻ mặt tốt, hôm nay lại cười với cô một cái. Ăn cơm xong, ai về phòng nấy. 3 nữ thanh niên trí thức hiện tại cùng phòng với Lâm Vãn Tinh, tương lai cũng được coi là đại lão. Dư Hồng Hà đừng nhìn cô ta miệng độc, người thô lỗ bây giờ sống sượng như một thôn nữ, thực ra cô ta là con gái của một gia đình lớn ở Bắc Kinh, tương lai bản thân không có thành tựu gì, nhưng lại lấy được một người chồng tốt, sinh được 2 người con trai tốt, cũng được coi là người chiến thắng trong cuộc sống. Trịnh Tuyết từ nhỏ đã mất mẹ, mẹ kế hung dữ, bố ruột như bố dượng, nhưng cô ta năm 77 đã thi đỗ đại học với thành tích rất xuất sắc, sau này sự nghiệp thuận lợi, gia đình hòa thuận. Tô Tiếu Tiếu gia cảnh khá, nhưng hôn nhân bất hạnh, trước sau lấy 3 lần chồng, mỗi lần đều không có kết quả tốt, nhưng cô ta có tài nấu ăn nghịch thiên, sau này mở 10 mấy nhà hàng, là đối tượng ngưỡng mộ của rất nhiều người. Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh sớm đã gả cho Lý Thịnh Niên, sau đó chuyển ra khỏi điểm thanh niên trí thức, thuê nhà của dân làng ở riêng, không có giao thiệp gì với họ. Kiếp này không ngờ một phút bất cẩn đã trà trộn vào nội bộ của họ. Thật đấy, lúc đó cô tỏ ra thân thiện với Dư Hồng Hà, không hề nghĩ nhiều, chỉ cảm thấy cô ta đáng tin. Cô cứ nghĩ, Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu cũng vậy, ban đầu sẽ không quá thân thiết với cô. Không ngờ, sau khi về phòng, họ lại mỗi người tặng cho cô một món quà gặp mặt nhỏ. Người đầu tiên tặng quà cho Lâm Vãn Tinh là Dư Hồng Hà. Cô ấy tặng một đôi găng tay vải. Tinh Tinh, đôi găng tay này tặng em để làm việc. Đây là quà gặp mặt, em không được từ chối. Lâm Vãn Tinh cười nhận lấy. Cảm ơn chị, thực ra trước khi đến đây, em cũng đã nghĩ đến việc mua một đôi găng tay như thế này. Đáng tiếc cửa hàng bách hóa ở chỗ em không có hàng. Chắc cửa hàng bách hóa ở đây cũng không có hàng phải không, vậy thì chị thật sự đã tặng đúng thứ em cần rồi. Dư Hồng Hà lập tức vui vẻ. Vừa nãy ở ngoài ai nói em ngốc vậy Tinh Tinh, chị thấy em thực ra rất thông minh và khéo nói, những gì em nói chị đều thích nghe. Lâm Vãn Tinh giả vờ ngơ ngác nhìn cô ấy, vừa nãy có người nói em ngốc sao, là ai, em muốn biết tại sao anh ta lại nói như vậy thật đấy. Em thấy ai nói em ngốc đều không có ý tốt, vì em từ nhỏ học gì cũng nhanh. Lâm Vãn Tinh không muốn xây dựng hình tượng ngây thơ, trong sáng, chỉ là cảm thấy, trước khi trở mặt với Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, phải ổn định hai kẻ tiểu nhân này trước đã. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu nhìn nhau cười, lần lượt đưa một món đồ đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, đồng thanh nói, đây là quà gặp mặt của tôi, hy vọng em thích. Lâm Vãn Tinh nhìn kỹ, thấy Trịnh Tuyết tặng một chiếc gương tròn nhỏ bằng lòng bàn tay, Tô Tiếu Tiếu tặng một chiếc lược gỗ đào nhỏ nhắn, tinh xảo. Cảm ơn, hai món đồ hai chị tặng cũng đều là thứ em thích. Gương thì khỏi nói, vì không tiện mang theo, nên em không có. Lược thì em có, nhưng em vẫn luôn muốn có một món đồ bằng gỗ đào để trừ tà. Em vui quá nhưng có qua có lại mới toại lòng nhau, em cũng phải tặng quà gặp mặt cho hai chị. Cái này, em vừa mới đến, thiếu thốn đủ thứ, không cần tặng quà cho bọn chị đâu. Đừng mà. Dư Hồng Hà và hai người kia vội vàng từ chối, nhưng lại thấy Lâm Vãn Tinh lấy ra 3 lọ kem dưỡng da nhỏ. Đây là kem dưỡng da em tự làm trước khi đến đây, vốn định giữ lại tự mình dùng từ từ, nhưng em nghe nói trên núi gần đây có nhiều thảo dược, vậy chúng ta cùng nhau dùng trước, dùng hết em sẽ làm thêm cho mọi người. Ba người Dư Hồng Hà đồng tử co rút mạnh, Lâm Vãn Tinh lại có thể làm kem dưỡng da lợi hại như vậy sao? Khó trách cô dám khoe khoang rằng cô học gì cũng nhanh. Không có cô gái nào không yêu cái đẹp. Ba người sau khi bình tĩnh lại từ cơn sốc đều nhìn vào mặt Lâm Vãn Tinh. Da của Lâm Vãn Tinh tuy không đặc biệt trắng, nhưng lại mịn màng, căng bóng không tì vết,
trông còn dễ chịu hơn cả Lâm Phinh Đình có làn da đặc biệt trắng. Và đây là công dụng của kem dưỡng da cô làm sao? Thật là đáng ngưỡng mộ. Họ vui vẻ mỗi người lấy một phần kem dưỡng da mở ra. Sau khi xem và ngửi, đều rất thích. Mùi này thơm thật, như lan như mai mà lại thanh đạm không nồng. Chỉ cần điểm này thôi tôi cũng phải bôi hàng ngày. Tôi cũng thích mùi này, Vãn Tinh, đã là em tự làm, vậy thì chị không khách sáo nữa. Nhưng, sau này em làm thêm, bọn chị phải trả em một ít tiền vốn. Đúng lần này thì thôi, sau này không thể nhận không được. Lâm Vãn Tinh không để ý xua tay, không cần trả tiền, sau này cùng em đi hái thuốc là được rồi. Cùng đi hái thuốc cô ấy có biết mình đang nói gì không? Ba người cùng im lặng. Sau đó, Dư Hồng Hà rất không đồng tình nói, Tinh Tinh cùng em đi hái thuốc, bí phương của em không phải sẽ bị lộ sao? Lâm Vãn Tinh không kìm được bật cười, làm kem dưỡng da cũng giống như nấu ăn vậy, cùng một loại nguyên liệu, tỷ lệ khác nhau, làm ra đồ vật cũng khác nhau một trời một vực, các chị không cần lo lắng đâu. Ba người nghe vậy cười ha ha. Được đã em nói vậy, vậy sau này bọn chị cùng em đi hái thuốc. Đúng em muốn đi lúc nào bọn chị đều đi cùng em. May mà Tinh Tinh đến ký túc xá của chúng ta, không thì da của tôi chỉ có thể ngày càng tệ đi nhưng Tinh Tinh, em thấy da của tôi có thể dưỡng thành như em không? Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu đã đến đây hơn 5 năm, Dư Hồng Hà cũng đã đến hơn 3 năm, đã đón và tiễn không ít nữ thanh niên trí thức. Bây giờ mắt nhìn người mới của họ không nói là 100%, ít nhất cũng là 80. Năm nữ thanh niên trí thức mới đến hôm nay, ngoài Lâm Vãn Tinh đều không phải là người tốt, đặc biệt là Lâm Phinh Đình, tuyệt đối là một kẻ gây rối. Bốn người nói chuyện một lúc, Dư Hồng Hà xách một cái xô đi lấy nước nóng. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu thì cùng nhau dùng kẹp gỗ kẹp một tấm vải hoa đỏ lên một sợi dây thừng phía sau. Lâm Vãn Tinh ban đầu không hiểu, đang định hỏi, thấy Tô Tiếu Tiếu từ gầm giường kéo một cái chậu gỗ lớn qua, lập tức hiểu ra. Ba cô gái trong ký túc xá này đều là những người kỹ tính. Họ đang tự làm cho mình một phòng tắm tạm thời. Nghĩ lại kiếp trước, ở ký túc xá bên cạnh, bốn nữ thanh niên trí thức khi tắm đều tắm trực tiếp trước mặt ba người còn lại. Hơn nữa, để tránh xảy ra sự cố, có người bất ngờ đến mà bị lộ, đều đợi đến đêm khuya vắng lặng. Vì thường xuyên không đợi được, họ đều cố gắng không tắm thì thôi. Bây giờ nghĩ lại vẫn cảm thấy khó chịu. Và cô vốn định vài ngày nữa sẽ đi tìm dân làng thuê nhà ở riêng. Nhưng bây giờ có thể ở lại thêm một thời gian. Cô thấy mình không giúp được gì, suy nghĩ một chút, lén lút sửa lại một chai sữa tắm có thể rửa mặt và một chai dầu gội, cười tủm tỉm mang qua, em còn làm cả dầu gội và sữa tắm, hai chị cũng thử đi. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu, họ không kìm được nuốt nước bọt. Sau đó, Tô Tiếu Tiếu cười khổ, Lâm Vãn Tinh, em không biết đề phòng người khác sao hơn nữa, chúng ta mới gặp nhau, em không thể đối xử tốt với bọn chị như vậy, điều này sẽ khiến bọn chị không kìm được mà bắt nạt em đấy. Trịnh Tuyết không nói gì, nhưng cũng vẻ mặt giờ khóc giờ cười. Lâm Vãn Tinh cười chỉ vào những thứ được đặt tùy tiện trong phòng như xà phòng, dầu xoa bóp, hộp bánh quy, giày da nhỏ. Cười nói, em không phải là nhập gia tùy tục sao đã các chị không đề phòng em hà cớ gì phải đề phòng các chị. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu lập tức lại cười, lần này cười rất thoải mái. Họ cảm thấy Lâm Vãn Tinh nhất định có thể vượt qua bài kiểm tra của họ, như vậy họ sẽ không cần phải nghĩ cách đuổi cô đi. Ba người Dư Hồng Hà sau khi dùng sữa tắm và dầu gội đều nói tốt. Lâm Vãn Tinh lúc này mới dặn dò họ giữ bí mật, dù là kem dưỡng da hay sữa tắm và dầu gội, các chị giúp em giữ bí mật trước, đợi qua khoảng thời gian này, em có thể làm mới, rồi nói cho những người khác biết được không? Cô thực ra là không muốn Lâm Phinh Đình biết. Ba người Dư Hồng Hà cứ nghĩ Lâm Vãn Tinh lo lắng có người tìm cô mua những thứ này, nhưng cô không có thời gian làm, rất vui vẻ đồng ý. Dư Hồng Hà còn dặn dò mọi người nói, nếu có người hỏi, cứ nói là nhà tôi mới gửi đến một ít xà phòng nhé. Được. Sáng hôm sau, ba người Dư Hồng Hà chưa đến 5 giờ đã dậy, tiếp theo, giặt quần áo, ăn cơm, cùng nhau 6 giờ sáng đến cánh đồng khoai báo cáo. Lâm Vãn Tinh dậy cùng họ, giúp họ lấy nước, phơi quần áo. Tiễn họ đi xong, cô mang quần áo của mình vào không gian giặt sạch, mang ra phơi ở sân. Lâm Phinh Đình mới cuối cùng dậy ra ngoài. Thấy quần áo của Lâm Vãn Tinh đã giặt xong, Lâm Phinh Đình mắt đảo một vòng, lớn tiếng nói, Tinh Tinh, hôm qua tay chị bị trẹo một chút, không tiện, hôm nay em giúp chị giặt quần áo nhé. Nói xong, quay về phòng ôm quần áo. Lâm Vãn Tinh không lên tiếng từ chối, Lâm Phinh Đình cứ ngỡ cô đã đồng ý, trong lòng đắc ý vô cùng. Ra ngoài lại ngây người trong sân đã không còn bóng dáng Lâm Vãn Tinh. Cứ ngỡ Lâm Vãn Tinh đã vào phòng bên cạnh, ôm quần áo đi tìm, kinh ngạc phát hiện, ở đây đã cửa đóng then cài. Lập tức ngây người. Vội vàng hỏi Viên Hương Cần đang đánh răng trong sân, cô biết em họ tôi đi đâu không? Viên Hương Cần lắc đầu, ngậm bàn chải đánh răng lẩm bẩm, không biết, chỉ thấy lúc cô ấy ra ngoài vẻ mặt rất vội vàng. Rất vội vàng. Lâm Vãn Tinh có chuyện gì gấp cần xử lý sao?
Chắc chắn là vậy. Lâm Phinh Đình không cho rằng Lâm Vãn Tinh vì không muốn giặt quần áo cho ả mà cố ý tránh mặt. Ả cảm thấy Lâm Vãn Tinh không có gan đó. Ả tự cho là đúng nghĩ vậy, ôm quần áo trở lại phòng cất đi, chuẩn bị đợi Lâm Vãn Tinh trở về, sẽ mang qua cho cô. Dù sao bây giờ thời tiết cũng không nóng lắm, những bộ quần áo này để một lát cũng không sao. Lâm Vãn Tinh lúc này đã đến bờ sông nhỏ sau làng. Cô thực ra muốn lên núi, không định đến đây. Nhưng hôm qua đã hẹn với Thẩm Việt và những người khác hôm nay 8 giờ xuất phát đi huyện, thời gian đã không kịp. Mà ở lại điểm thanh niên trí thức, từ chối giặt quần áo cho Lâm Phinh Đình sẽ bị làm phiền không ngớt. Giặt thì cô không hề muốn giặt, cô chỉ muốn cắt nát những bộ quần áo đó. Cho nên, vẫn là đến bờ sông nhỏ kiểm tra xem, nước linh tuyển của cô có công dụng dụ cá không. Để tránh sau khi dụ được cá, không thể giải thích, cô đã tìm được một cây gậy gỗ khá tốt làm cần câu trên đường đi. Không có lưỡi câu. Không sao, đợi dụ được cá, cô sẽ nói, lưỡi câu bị cá lớn nuốt mất. Con sông sau làng tiểu tuyền tên là sông Thuận Ý, nước sông trong vắt thấy đáy, ngoài mùa đông cạn nước, dân làng đều thích trực tiếp đến đây giặt quần áo hoặc gánh nước về nhà dùng hàng ngày. Bây giờ, nước sông dâng lên mức cao nhất, gần như liền kề với các loại cây tạp mọc ven sông. Nhờ sự che chắn của cây cối, Lâm Vãn Tinh không chút do dự múc ra từ không gian 1/4 cốc sứ nước linh tuyền, nhẹ nhàng đổ vào dòng sông trước mặt. Cô cứ ngỡ, ít nhất phải đợi một lát cá mới bị dụ đến. Không ngờ, gần như trong chớp mắt, một đàn cá lớn đã chen chúc ở nơi vừa đổ nước. Cô sợ đến mức suýt ngã xuống đất. Hoàn hồn lại lập tức cười toe toét, nhưng không quên lập tức thu những con cá đó vào không gian, đặt trên mặt đất bên cạnh giếng cổ. Những con cá vốn đang tung tăng bơi lội vừa vào đã đứng yên không động. Cho đến nay, Lâm Vãn Tinh vẫn chưa mang được sinh vật sống vào không gian. Thấy vậy tâm niệm vừa động, lấy con cá lớn nhất ra khỏi không gian. Như cô mong muốn, cá vừa ra ngoài, lập tức lại tung tăng bơi lội. Điều này cho thấy, sinh vật sống sau khi bị không gian làm cho đứng yên vẫn còn sống. Vậy thì tốt quá. Vậy sau này có cơ hội, cô phải kiếm thêm nhiều gà, vịt, ngỗng, thỏ, lợn rừng sống để tích trữ, lúc nào muốn ăn thì lấy ra. Còn về việc nuôi sống, ruộng đất trong không gian đều bị che chắn, không tiện, sau này có thời gian sẽ nói sau. Bên cạnh giếng cổ vẫn còn khá nhiều chỗ trống. Lâm Vãn Tinh tiếp theo lại dụ bắt cá 2 lần nữa. Hỏi cô 3 lần trước sau tổng cộng thu hoạch được bao nhiêu cân cá. Cô không có khái niệm, chỉ biết nếu dùng sọt tre lớn để đựng những con cá này, ít nhất có thể đựng được 10 sọt. Lát nữa sẽ kiếm ít sọt tre đặt trong không gian chuyên để đựng cá. Thí nghiệm thành công, thời gian còn nhiều, Lâm Vãn Tinh trong lúc nhàm chán, nhìn dòng sông, đột nhiên tâm niệm vừa động, cô muốn thử tìm kho báu ở đây. Nói là làm, cô lập tức thầm niệm, vàng bạc châu báu gần đây đều đến khu vực nghỉ ngơi tầng 1 trung tâm thương mại không gian của ta đi. Niệm xong, cô chìm thần thức vào không gian để xem, suýt nữa không cười thành tiếng. Cô cứ ngỡ, ở đây cách đáy sông xa, sẽ không có gì, dù có, cùng lắm là một ít đồng xu nhỏ. Không ngờ, lại thu được 2 đồng bạc và một mặt dây chuyền ngọc bích hình hoa mai màu đỏ. Nếu đã như vậy, vậy thì tiếp tục thu thôi. Lại thu thêm 5 lần, được 3 đồng bạc, một ít bạc vụn, một thỏi vàng và một chiếc hộp gỗ đàn hương nhỏ đựng mặt dây chuyền ngọc bích. Lâm Vãn Tinh thấy đủ thì dừng lại, dùng cành cây sâu 2 con cá chấm cỏ nặng hơn 1 cân, thong thả đi về điểm thanh niên trí thức. Đương nhiên thong thả chỉ là vẻ ngoài của cô. Cô bây giờ là vừa đi vừa thu, tuy trên đường đi không thu được thêm đồng bạc, mặt dây chuyền ngọc bích, thỏi vàng nào, nhưng lại thu được khá nhiều bạc vụn và đồng xu nhỏ. Còn có 2 tờ tiền giấy 1 phân. Lâm Vãn Tinh càng thu càng vui, cô thật sự phát tài rồi, nói là của cải trời cho cũng không quá. Lâm Vãn Tinh không trực tiếp về sân nữ thanh niên trí thức, mà rẽ một bước đứng trước sân nam thanh niên trí thức, lớn tiếng gọi tên Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền bây giờ vẫn là đối tượng trên danh nghĩa của cô dù sao cũng phải làm chút bề ngoài cho mọi người xem, để làm nên cho việc bắt gian sau này. Tống Hướng Tiền trước đây đối với Lâm Vãn Tinh rất qua loa, nhưng lần này lại đến rất nhanh. Vì chân vẫn còn bị thương, suýt nữa không ngã. Vừa nhìn thấy Lâm Vãn Tinh, anh ta lập tức lớn tiếng nói, Lâm Vãn Tinh, em đến giúp anh giặt quần áo sao? Quần áo đi tàu hỏa thật sự quá bẩn, hơn nữa đó là quần áo tốt, Tống Hướng Tiền rất quý. Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình thật là cùng một ruột, nghĩ cũng giống nhau. Kiếp trước mình ngốc, cứ ngỡ họ là người tốt, cho nên sẵn lòng cống hiến. Bây giờ, cô cười giơ 2 con cá trên tay lên, em đến nhờ anh Thẩm giúp làm cá. Đây là em vừa đi câu ở bờ sông về. Còn nữa, quần áo đợi chúng ta từ huyện về rồi giặt, không thì quần áo tốt như vậy của anh, không có ai trông, rất dễ bị trộm. Tống Hướng Tiền nghĩ cũng có lý, vội vàng gật đầu, em nói đúng không đúng, sao em lại biết câu cá, sao chỉ có 2 con, sao em không câu thêm một ít. Lưỡi câu bị cá nuốt mất rồi, đợi đến huyện, anh nhắc em mua thêm mấy cái lưỡi câu. Thẩm Việt đang giặt quần áo, anh đã sớm nghe thấy giọng của Lâm Vãn Tinh. Tuy nhiên,
Lâm Vãn Tinh gọi là Tống Hướng Tiền, anh không tiện đến quá nhanh. Lúc này nghe Lâm Vãn Tinh nhắc đến anh, không chút do dự đi đến, nhờ anh giúp làm cá phải không nào, cá đưa cho anh. Sắp đến giờ xuất phát rồi, em về chuẩn bị một chút đi. Thẩm Việt bây giờ, thực ra không thể chịu đựng được Lâm Vãn Tinh và Tống Hướng Tiền ở cùng nhau. Dù anh biết, Tống Hướng Tiền thích là Lâm Phinh Đình, mà Lâm Vãn Tinh bây giờ coi Tống Hướng Tiền là kẻ thù. Anh vừa làm cá vừa nghĩ anh phải tìm cách sớm bắt gian Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình. Như vậy, Lâm Vãn Tinh có thể sớm thoát khỏi hai kẻ cặn bã đó, anh cũng có thể sớm bắt đầu theo đuổi. Tống Hướng Tiền mặc định hai con cá này là do Lâm Vãn Tinh cố ý câu cho anh ăn, vô cùng vui mừng. Không ngờ, sau khi Thẩm Việt làm cá xong, trực tiếp đưa cá cho Thiệu Thượng Văn cầm đi khóa lại, đợi chúng ta chiều từ huyện về sẽ giao cho thanh niên trí thức nấu ăn hôm nay. Cái gì? Ý của Thẩm Việt là hai con cá này sẽ đóng góp cho mọi người cùng ăn. Đây là cá của mình mà anh ta sao dám vượt qua mình tự ý quyết định. Coi thường mình, cho nên cố ý bắt nạt mình sao? Tống Hướng Tiền vô cùng tủi nhục, nhưng không dám cứng rắn với Thẩm Việt, bèn đi tìm Lâm Vãn Tinh mách lèo. Lâm Vãn Tinh đang ngồi xổm bên giếng nước trong sân nữ thanh niên trí thức rửa tay. Tống Hướng Tiền tập tễnh đi đến, tức giận lớn tiếng phàn nàn, "Vãn Tinh, Thẩm Việt cũng quá đáng quá rồi. Đó là cá em cố ý câu cho anh ta dựa vào đâu mà không được sự đồng ý của chúng ta, đã quyết định tối nay cùng mọi người ăn." Lâm Vãn Tinh nhìn anh ta như nhìn một kẻ ngốc, "Em nói cá là câu cho anh, lúc nào đó vốn là em câu để mọi người cùng ăn thêm món mà. Em..." Tống Hướng Tiền tức đến mức suýt nôn ra máu, chỉ vào Lâm Vãn Tinh em một lúc lâu cũng không nói được câu nào hoàn chỉnh. "Được rồi, đừng em nữa, mau về thu dọn đồ đạc đi, lát nữa còn phải đi huyện nữa." Lâm Vãn Tinh thiếu kiên nhẫn ngắt lời anh ta, quay người về phòng. Lâm Phinh Đình nghe tiếng ôm quần áo bẩn ra, lại không thấy Lâm Vãn Tinh, không kịp để ý đến Tống Hướng Tiền, nhanh chóng lao đến cửa phòng Lâm Vãn Tinh, vừa dùng sức đẩy cửa, vừa hét lớn, "Lâm Vãn Tinh, em vừa đi đâu vậy, sao không nói trước với chị một tiếng thôi, chị lười biết rồi, em mau ra đây giặt quần áo cho chị." Thấy Lâm Phinh Đình muốn vào phòng, Lâm Vãn Tinh dùng sức đẩy ra, nghiêm túc nói, "Em vừa đau bụng, ra ngoài đi vệ sinh, còn quần áo, chị khuyên chị đừng giặt vội, không thì lát nữa chị đi, những bộ quần áo tốt đó của chị có thể bị trộm hết. Hơn nữa, chị đừng chen vào trong nữa. Ở đây có một quy tắc, không được tùy tiện vào ký túc xá của các thanh niên trí thức khác, không thì sẽ bị đánh." Lý do tạm thời đừng giặt quần áo Lâm Phinh Đình chấp nhận, nhưng không được vào phòng của các thanh niên trí thức khác, điều này cũng quá vô lý rồi. "Sao chị không biết có quy tắc này, em không phải đang lừa chị chứ Tinh Tinh, em học lừa người từ khi nào vậy?" Lâm Phinh Đình vừa nói, vừa vươn cổ nhìn vào trong phòng. Trời đang sáng, đồ đạc trong phòng rất rõ ràng. Thấy trong phòng này, xà phòng, hộp bánh quy, quần áo đẹp, giày da nhỏ và những đồ vật quý giá khác lại được đặt tùy tiện, không giống như ký túc xá của họ, thứ gì tốt cũng khóa trong tủ, đề phòng nhau như đề phòng trộm. Lâm Phinh Đình không kìm được mà phá phòng. Dựa vào đâu mà Lâm Vãn Tinh lại được phân vào cùng phòng với những người bạn tốt như vậy, còn ba người bạn cùng phòng của lại không ra gì. Không được, phải tìm cách đổi với Lâm Vãn Tinh. Nhưng bây giờ vẫn chưa phải lúc, phải tính kế lâu dài. Lâm Vãn Tinh thấy trên mặt Lâm Phinh Đình có vẻ sợ hãi, cười lạnh một tiếng, "Chị không tin có thể thử xem, nếu chị không muốn bị đánh." Chị tin." Lâm Phinh Đình qua loa hét lên hai tiếng, ôm quần áo bẩn trở về phòng của mình. Tống Hướng Tiền vẫn luôn im lặng đứng bên cạnh. Anh ta vốn định để Lâm Phinh Đình giúp xử lý Lâm Vãn Tinh. Bây giờ thấy Lâm Phinh Đình bị Lâm Vãn Tinh đối đáp lại, quyết định nhịn cơn tức này. Anh ta thầm an ủi mình, Thẩm Việt bây giờ là thần tài của mình, không thể đắc tội. Hai con cá thôi mà, anh ta không thể vì nhỏ mà mất lớn. Chưa đến 8:30, Lâm Vãn Tinh, Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh, Tống Hướng Tiền, Lâm Phinh Đình và Viên Hương Cần đã ngồi lên xe bò đi huyện. Thẩm Việt chủ động trả thêm 2 phân tiền xe, những người khác mỗi người trả 4 phân tiền. Điều hiếm có là Tống Hướng Tiền lần này rất tự giác, chủ động trả tiền xe cho Lâm Vãn Tinh và Lâm Phinh Đình. Viên Hương Cần càng thêm hiểu lầm anh ta là người giàu có, không kìm được mà lén lút quan sát anh ta. Lâm Phinh Đình đối với chuyện này rất nhạy bén, lập tức đã ghét Viên Hương Cần. Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt đối với sự hào phóng đột ngột này của Tống Hướng Tiền đều biết rõ, nhà họ Tống không có tiền, Tống Hướng Tiền đang trông cậy vào Lâm Vân Chu gửi tiền. Đến ngã tư, ông lão Điền nói tốt 12 giờ trưa sẽ đợi họ ở cửa hàng bách hóa, rồi tự mình lái xe bò đi. Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh và Viên Hương Cần đều định đi thẳng đến cửa hàng bách hóa. Thẩm Việt nói anh cũng phải gọi điện về nhà, cùng Lâm Vãn Tinh, Lâm Phinh Đình, Tống Hướng Tiền đi bưu điện. Bưu điện chỉ có một chiếc điện thoại. Sau khi Lâm Phinh Đình vào, là người đầu tiên nhấc điện thoại. Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt đều muốn biết tình hình nhà họ Lâm lúc này, đứng bên cạnh giỏng tai nghe lén. Nhà Lâm Kiến Thành không có điện thoại, hàng xóm láng giềng cũng không có, nhưng nhà máy cơ khí có điện thoại.
Lâm Kiến Thành bây giờ đang làm việc, Lâm Phinh Đình trực tiếp gọi đến. Sau khi điện thoại được kết nối, vui mừng lớn tiếng hét lên, "Chú Triệu, cháu là Lâm Phinh Đình, chú gọi bố cháu đến nghe điện thoại giúp cháu." Không phải lần đầu tiên gọi điện như vậy, cứ ngỡ đối phương sẽ cười đồng ý như trước đây, rồi đi gọi người. Không ngờ, hôm nay chú Triệu giọng điệu rất lạnh lùng, "Bố cháu bị đồn công an tạm giữ rồi, anh cả cháu cũng bị sa thải rồi, sau này cháu đừng gọi điện đến nhà máy nữa." Chú Triệu nói xong, bốp một tiếng cúp điện thoại. Mặc dù điện thoại không có loa ngoài, nhưng Tống Hướng Tiền, Lâm Vãn Tinh, Thẩm Việt đều đứng gần, lời nói của chú Triệu họ đều nghe rõ mồn một. Lâm Vãn Tinh cúi đầu che giấu niềm vui trong mắt. Thẩm Việt vô cùng ngưỡng mộ nhìn Lâm Vãn Tinh một cái, giả vờ như không nghe thấy, quay đầu ra ngoài cửa bưu điện. Tống Hướng Tiền thì lo đến mức suýt nhảy dựng lên, "Cái gì thằng họ Triệu nói gì Phinh Đình, anh không nghe nhầm chứ?" Anh ta quá lo lắng, thậm chí quên cả che giấu sự thân mật giữa anh ta và Lâm Phinh Đình. Nếu có người ngoài ở đây, chắc chắn sẽ sinh nghi. Tuy nhiên, Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt bên cạnh đều là người hiểu chuyện, họ đều coi như không nghe thấy. Tống Hướng Tiền muộn màng nhận ra mình suýt lộ tẩy, chột dạ nhìn Lâm Vãn Tinh, thấy cô chỉ lo nhìn Lâm Phinh Đình lo lắng, mới yên tâm. Lâm Phinh Đình đã lo đến phát khóc, "Cái này, đây là chuyện gì vậy bố tôi sao lại đi tù chứ, không được, tôi phải gọi điện cho cô út hỏi cho rõ." Lập tức gọi điện đến bệnh viện. Điện thoại này cũng quen. Khi Phó Văn Phương còn sống, thường xuyên gọi điện bảo Phó Văn Phương mua đồ cho Người nhận điện thoại ở bệnh viện cũng không thay đổi, là một giọng nữ dịu dàng. Chỉ là, khi Lâm Phinh Đình nói, "Tôi tìm Lâm Kiến Phương nghe điện thoại, cô ấy là cô tôi là cháu gái lớn của cô ấy." Đối phương sững sờ một chút, dịu dàng nói, "Xin lỗi, bệnh viện chúng tôi không có người tên Lâm Kiến Phương." Lâm Phinh Đình, có chút ngây người. Không muốn kết thúc cuộc gọi ngay lập tức, vội vàng nói, "Đợi đã, chị đừng cúp máy vội, tôi muốn hỏi chị, trước đây Lâm Kiến Phương không phải đã nhận chức của Phó Văn Phương sao lại không có người này, chẳng lẽ cô út tôi đổi tên rồi?" Đối phương vẫn rất kiên nhẫn, nhưng những lời nói ra càng khiến Lâm Phinh Đình phát điên. Bây giờ người thay thế công việc của Phó Văn Phương là một phụ nữ trẻ hơn 20 tuổi, không họ Lâm, tôi nghĩ cô ấy chắc không phải là cô út của cô. "Đồng chí, xin hỏi cô còn có vấn đề gì không, nếu không có thì tôi cúp máy nhé, kẻo cô lãng phí tiền điện thoại." "Ồ, được." Lâm Phinh Đình ngây người cúp điện thoại, cơ thể không kìm được mà run rẩy. Không thể ngờ được bố ngồi tù, anh cả bị sa thải, ngay cả cô út cũng mất việc, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bất lực nhìn Tống Hướng Tiền, lại thấy anh ta cũng đã sợ đến mức hồn bay phách lạc. Trong lòng lóe lên một tia thất vọng, sau đó, kích động nắm lấy cánh tay Lâm Vãn Tinh, lớn tiếng nói, "Tinh Tinh em mau gọi điện đến nhà máy cơ khí hỏi tình hình, bố em là anh hùng của nhà máy, họ không dám chậm trễ với em đâu." Lâm Vãn Tinh giả vờ do dự một chút, nhẹ nhàng gật đầu, "Được, em thử xem." Lâm Vãn Tinh gọi điện đến nhà máy cơ khí, sau khi nghe giọng chú Triệu, cô ôn tồn nói, "Chú Triệu, cháu là Lâm Vãn Tinh, là con gái của Lâm Kiến Trung." Là Tinh Tinh cháu ở đâu vậy, sao lại gọi điện cho chúng tôi?" Khác với sự lạnh lùng, vô tình trước đó đối với Lâm Phinh Đình, Chu Triệu đối với Lâm Vãn Tinh vô cùng khách sáo. Lâm Phinh Đình bị tức, nhưng không dám nổi giận, đành nhỏ giọng thúc giục Lâm Vãn Tinh, "Nhanh Tinh Tinh, tiền điện thoại đắt, em mau nói chuyện chính đi." Thẩm Việt lúc này còn nhớ đến việc tiết kiệm tiền điện thoại, thật là vô nhân tính. Lâm Vãn Tinh cũng nóng lòng muốn biết tình hình chính xác của Lâm Kiến Thành bây giờ, vội vàng nói, "Chú Triệu, cháu và chị họ cháu, là con gái của bác cả Lâm Kiến Thành của cháu, đều đang ở Kiết Thành hỗ trợ nông thôn. Chúng cháu nghe nói bác cả cháu ngồi tù, chú có thể cho cháu biết rốt cuộc là chuyện gì không ạ?" Chú Triệu cười gượng vài tiếng, ngập ngừng nói, "Bác cả cháu vì vấn đề tác phong bị người ta tố cáo, sau đó bị Ủy ban Cách mạng bắt tại trận. Ủy ban Cách mạng còn ở nhà ông ta, chủ yếu là phòng của ông ta, phát hiện rất nhiều sách cấm. Ủy ban Cách mạng cho rằng thân thể và tinh thần của ông ta đều bị độc tố vàng ăn mòn, quyết định phạt nặng. Ông ta đã bị kết án tù trung thân, bây giờ mỗi ngày đều phải diễu hành trên đường phố, đến các nhà máy gần đó để hối lỗi. 7 ngày sau, sẽ được đưa đến nông trường Đông Bắc để cải tạo." Lâm Vãn Tinh, cô cứ ngỡ Lâm Kiến Thành nhiều nhất sẽ bị kết án 5 năm, không ngờ lại là trung thân. Dù sao chuyện tác phong từ xưa đến nay đều có thể lớn có thể nhỏ, dùng sách cấm để hãm hại ông ta, quả thật là muốn làm nặng thêm tội danh của ông ta, nhưng không ngờ lại nặng thêm nhiều như vậy. Tuy vui, nhưng cũng có chút thất vọng, nếu Lâm Kiến Thành cứ ngồi tù, cô còn làm sao tự tay hành hạ ông ta được chứ? 2ZZ không đã. Lâm Vãn Tinh chỉ là không đã, Lâm Phinh Đình sắp phát điên rồi. Muốn giật lấy điện thoại tự mình nói, nhưng lại nghe Lâm Vãn Tinh lại hỏi, "Anh họ cả của cháu tại sao lại bị sa thải? Những chuyện đó của bác cả cháu chắc không liên quan đến anh ấy chứ, còn nữa bác cả cháu và ai tác phong không đứng đắn, bác cả cháu bây giờ là độc thân, nếu đối phương cũng độc thân, chắc không sao chứ, chẳng lẽ đối phương vốn có chồng?"
Những điều này cũng là điều Lâm Phinh Đình nóng lòng muốn biết, nên ả im lặng chờ nghe. Chú Triệu thở dài một tiếng, 2ZZ bác cả cháu lúc đó để thoát tội đã nói những cuốn sách đó, thực ra là của anh họ cả của cháu. Chỉ là để ông ta giữ hộ anh họ cả của cháu, tức đến mức dùng một chiếc ghế đầu đập vỡ đầu ông ta, thề thốt nói mình không có. Bà nội cháu ra làm chứng, nói anh họ cả của cháu không học hành nhiều, bác cả cháu là vu khống. Cũng vì vậy, tội của bác cả cháu càng nặng hơn. Anh cả cháu tuy đã rửa sạch tội danh tàng trữ sách, nhưng con trai đánh bố cuối cùng vẫn là bất hiếu. Ủy ban cách mạng ra lệnh cho nhà máy cơ khí sa thải anh ấy, còn về bác cả cháu 2ZZ chú cũng không dám nói. Nhưng, cháu sớm muộn gì cũng sẽ biết. Nói thế này đi, nửa đêm hôm kia, khi Ủy ban cách mạng bắt được ông ta ở nhà Vương Tú Quyên, người ngủ cùng ông ta còn có Triệu Phượng Vân và Lưu Hạnh Hoa. Lâm Vãn Tinh đã sớm biết những điều này, trong lòng cười điên cuồng, trên mặt lại vẻ kinh ngạc. Lâm Phinh Đình tức đến mức suýt nổ tung. Ông ta sao có thể như vậy? Kết hôn đàng hoàng không được sao lại không có ai cản ông ta? Tại sao lại lăng nhăng như vậy? Bây giờ thì hay rồi, không chỉ ông ta tự mình xong đời, mà còn liên lụy đến ả. Bây giờ ả xong rồi, không có ai gửi tiền cho ả nữa. Không, ả còn có bà nội thương ả như vậy, nhất định sẽ gửi tiền cho ả. Ả đang định bảo chú Triệu nhắn lại cho bà nội Lâm. Lâm Vãn Tinh đột nhiên lại hỏi, chú Triệu, bà nội cháu bây giờ thế nào ạ, bà có khỏe không ạ? Chú Triệu thở dài một hơi, bà nội cháu ngã bệnh rồi, nhưng mấy anh họ, chị dâu của cháu đều không chịu chăm sóc, cô út cháu cũng không quan tâm. Cô cả cháu có vẻ muốn chăm sóc, nhưng cô ấy phải đi làm, còn phải làm việc nhà. Tối qua bị chú cả cháu mắng đi rồi, nhưng Ủy ban khu phố nói sẽ nể tình bố cháu mà mỗi ngày cử người đến thăm bà. Lâm Vãn Tinh giả vờ thở dài, tiếc là cháu và hai anh trai cháu bây giờ đều không thể về chăm sóc bà, nhưng mà chú Triệu phiền chú nói với bà nội cháu, nếu cần thì cứ cho thuê nhà của cháu, rồi dùng tiền thuê để thuê người chăm sóc bà, nếu không được, cháu sẽ nghĩ cách khác. Chú Triệu bật cười, ha ha, cháu và anh cả cháu nói giống hệt nhau, các cháu đều là những đứa trẻ ngoan, nhưng các cháu là cháu, có hai cô của cháu ở đó, tạm thời không cần các cháu lo lắng cho bà nội. Chú Triệu thực ra muốn nói, bà nội Lâm đây là tự làm tự trị, luôn thiên vị mấy đứa con cháu lòng dạ xấu xa, thậm chí vì Lâm Phinh Đình mà lừa Lâm Vãn Tinh. Chỉ có chút chuyện nhỏ như vậy, đã cho một hào, hơn nữa sau này còn có cơ hội. Ông lão Điền lập tức vui đến nheo cả mắt. Ông nhận tiền, gật đầu mạnh, không nói một lời đi ra ngoài lái xe bò. Ông cứ ngỡ, ông có thể đuổi kịp cô trước khi Lâm Vãn Tinh vào bưu điện. Kết quả, suốt đường không thấy người đâu. Không khỏi có chút hoảng, Lâm Trí Thức không phải là xảy ra chuyện gì chứ? Không, ban ngày ban mặt, hơn nữa suốt đường đều là đường lớn, không thể xảy ra chuyện được. Tuy nhiên, cuối cùng vẫn không yên tâm. Ông đi suốt đến bưu điện, tận mắt nhìn thấy Lâm Vãn Tinh đã đang gọi điện, mới thở phào một hơi dài, im lặng ra ngoài chờ. Sau khi Lâm Vãn Tinh tẩy kinh phạt tủy, không chỉ sức lực tăng lên, mà tốc độ cũng tăng lên không ít. Cô chạy suốt đường đến đây, không chỉ nhanh mà còn tâm tĩnh khí đều. Cô gọi điện cho anh cả nhận máy ngay, và giọng điệu vô cùng phấn khích. Tinh Tinh, bà nội hôm qua nhờ người gọi điện cho anh, nói chuyện của Lâm Kiến Thành, anh muốn hỏi em, ông ta là do em tố cáo sao? Lâm Vãn Tinh cười khẽ một tiếng, không phải, em chỉ giả vờ vô tình nói với Tống Á Lan. Bác cả buổi tối thích kể chuyện cho mấy đứa trẻ trong xóm nghe là do Tống Á Lan đầu óc linh hoạt. Lâm Vãn Tinh vẫn không dám nói cho anh cả và anh hai cô bị Tống Hướng tiền lừa hôn. Tống Á Lan là bạn học cấp 3 của Lâm Vãn Tinh. Lâm Vân Chu có ấn tượng, biết nhà cô ta đều là người hung hãn, không khỏi cười. Tinh Tinh em thật thông minh, nếu là như vậy, anh yên tâm rồi. Môi trường ở Tiểu Tuyền thôn thế nào, em có ổn không? Nếu không, anh sẽ tìm cách đưa em về. Dù sao bây giờ Lâm Kiến Thành đã ngồi tù rồi, em về nhà có thể sống yên ổn. Tiểu Tuyền thôn rất tốt, em thấy em có thể. Anh cả, trước khi em đến, đã bán công việc ở bệnh viện cho con dâu của dì Hứa Lệ Dung rồi. Cô út và bà nội bây giờ chắc hận em lắm. Lâm Vãn Tinh nói xong, kể lại bộ mặt xấu xí của Lâm Kiến Phương lúc cô sắp lên đường cho Lâm Vân Chu nghe. Lâm Vân Chu tức giận không kìm được, anh biết Lâm Kiến Phương ích kỷ, nhưng không ngờ cô ta lại ích kỷ đến mức này. Tinh Tinh em làm đúng, nếu là anh cũng sẽ làm như vậy, nhưng em bây giờ quả thật không thích hợp để quay về, không thì họ nhất định sẽ giao bà nội cho em, mà tính cách của bà nội, em chỉ có chịu thiệt mà không được gì. Lâm Vãn Tinh rất phối hợp, chính xác chưa nói đến chuyện khác, lỡ bà ta tính kế chuyện hôn sự của em thì còn tệ hơn. Anh nói, có đúng không? Lâm Vân Chu nghiến răng nghiến lợi, quả thật là vậy, họ làm được. Thấy anh tức giận như vậy, Lâm Vãn Tinh vội vàng nói, thế nào anh cả, bưu kiện em gửi cho anh đã nhận được chưa? Đồ đạc không bị mất chứ? Những thứ khác không sao, chủ yếu là củ nhân sâm đó và bài thuốc đều không có vấn đề gì chứ? Lâm Vân Chu hít thở đều, giọng điệu càng thêm thận trọng, không có vấn đề gì, nhưng sao anh không biết nhà chúng ta lại có loại trăm năm này? Tinh Tinh,
Anh có mấy người đồng đội bây giờ cần nó để cứu mạng, anh thật sự có thể tùy tiện dùng sao anh nói cho em biết nếu dùng nhân sâm cho họ, đối với việc anh thăng tiến, không có tác dụng gì, nhưng anh muốn cứu họ Tinh Tinh, anh làm như vậy, em sẽ không trách anh chứ. Lâm Vãn Tinh cười khẽ một tiếng, không trách đâu anh cả, nói thật với anh, nhà chúng ta thực ra không chỉ có một củ này, em đã gửi cho anh một củ, em tự mình mang theo một củ, còn có 2 củ giấu ở nhà cũ, tóm lại, anh cứ dùng đi cũng không cần tính toán được mất, cứ làm theo trái tim mình, em mãi mãi ủng hộ anh. Lâm Vân Chu cảm thấy không tìm lại được giọng nói của mình, ý em là, nhà chúng ta có tổng cộng 5 củ. Đúng, nhưng hiện tại nếu không cần dùng đến mấy củ còn lại, anh tuyệt đối phải giữ bí mật, kẻo liên lụy đến em gái anh. Anh biết, anh đâu phải đồ ngốc Tinh Tinh, củ trong tay anh đủ để anh cứu người rồi, việc sử dụng 3 củ còn lại, anh không tham gia. Đến lúc đó hãy nói, lỡ còn có người cần nó để cứu mạng, anh cứ nói với em, nhưng không được lúc không có việc gì lại mang ra khoe khoang, sẽ rước họa vào thân. Anh biết, củ này, anh chỉ dùng để cứu mạng, nếu họ đề nghị trả tiền, anh sẽ nhận, anh sẽ nói là do anh tình cờ mua được, sẽ không liên quan đến những người khác trong nhà. Anh cả nói như vậy em yên tâm rồi. Nếu đã như vậy, anh lập tức gửi cho em 20 tệ qua đây, nhớ, nhất định không được gửi nhiều, bởi vì, trên đường đến đây, Lâm Phinh Đình nói tiền của chị ấy bị trộm mất rồi. 2ZZ cũng không biết là thật hay giả, tóm lại gửi nhiều tiền, chỉ có làm lợi cho chị ấy. Lâm Vân Chu vốn định lại dặn dò Lâm Vãn Tinh phải cẩn thận với Lâm Phinh Đình, nghe những lời này, cảm thấy không cần phải nói nữa. Anh gật đầu, được, 20 tệ gửi ngay à, có cần gửi đồ ăn thức uống gì qua không? Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút, tạm thời không cần, đợi một thời gian nữa, em tìm cách đoạn tuyệt với Lâm Phinh Đình xong, anh hãy gửi. Lâm Vân Chu, được thôi, tiền điện thoại quá đắt, tuy còn rất nhiều chuyện muốn nói, hai anh em vẫn nhanh chóng kết thúc cuộc gọi. Tiếp theo, Lâm Vãn Tinh gọi đến số của Lâm Vân Xuyên. Khác với Lâm Vân Chu là điện thoại của văn phòng quân đội, Lâm Vân Xuyên cũng ở bưu điện. Lần đầu tiên gọi qua, máy bận. 2 phút sau gọi lại, thông rồi. Nghĩ rằng, Lâm Vân Xuyên vẫn chưa biết chuyện của Lâm Kiến Thành. Lâm Vãn Tinh đơn giản nói với anh, khiến anh cười một trận lớn. Đối với anh, Lâm Vãn Tinh tạm thời không có gì khác để nói, chỉ hỏi anh bưu kiện có an toàn không. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định, quyết định trong vòng 10 ngày sẽ gửi tiếp phần thứ 2. Lâm Vân Xuyên lại có rất nhiều chuyện muốn nói với cô. Tiểu Tuyền thôn thế nào anh nói cho em biết, em ở đó, tuyệt đối phải khiêm tốn, đừng xen vào chuyện của người khác, cũng đừng đi một mình đến những nơi vắng vẻ. Ở đây có rất nhiều nữ thanh niên trí thức, chính vì vậy mà xảy ra tai nạn. Tinh Tinh, em có đang nghe anh nói không? Lâm Vãn Tinh, em đang nghe. Còn nữa, anh hai, không chỉ con gái phải tự bảo vệ mình, mà con trai cũng vậy, anh cũng nhất định phải chú ý an toàn. Nói đến đây, Lâm Vãn Tinh đột nhiên có một ý nghĩ, cô phải tìm cách để anh cả và anh hai sớm tẩy kinh phạt tủy. Tuy nhiên, cụ thể làm thế nào độ khó có chút lớn. Không thể trực tiếp gửi nước linh tuyền qua được chứ. Cô thì dám gửi, nhưng có thể đảm bảo người uống được nhất định là anh cả và anh hai không? Tương tự, dù cô dùng nước linh tuyền để ủ rượu hoặc làm thành những món ăn khác gửi cho anh cả và anh hai, cũng không thể đảm bảo được điều đó. Cho nên, cô phải trước cuối năm nay, cùng anh cả và anh hai tụ tập một lần. Anh hai ở gần hơn, trước tiên tìm cách gặp anh một lần. Lâm Vân Xuyên không biết ý nghĩa của câu nói này của Lâm Vãn Tinh ở đời sau, anh cứ ngỡ, cô chỉ đơn giản là bảo anh chú ý an toàn, tránh bị mưu tài hại mệnh. Xét đến việc anh bây giờ quả thật có tài rồi, anh nghiêm túc đảm bảo, anh biết rồi, sau này anh sẽ cẩn thận gấp đôi. Vậy thì thôi nhé, sau này, chúng ta cứ mỗi trưa thứ 7 lại gọi điện, thời tiết không tốt hoặc có chuyện đặc biệt, thì rời lại, anh thấy thế nào? Được, đương nhiên là được, nhưng thư cũng phải viết. Kiếp trước sao không thấy anh hai bám người như vậy? Lâm Vãn Tinh gọi điện xong, bất ngờ phát hiện ông lão Điền lại đang đợi cô ở ngoài. Ông lão Điền không giỏi nói dối, lập tức nói thật. Biết được ông là do Thẩm Việt bỏ ra 1 hào tiền mời đến, mặt Lâm Vãn Tinh đỏ bừng. Đại lão có phải là đối xử tốt với cô quá một chút không? Không phải là thích cô chứ? Ý nghĩ này chỉ có 1 giây. Lâm Vãn Tinh rất nhanh đã bình tĩnh lại. Kiếp trước không hề nghe nói đại lão thích ai, hơn nữa anh vẫn luôn không kết hôn. Không chừng anh thực ra không thích phụ nữ. Cô à, hoàn toàn nghĩ nhiều rồi. Cô khôi phục lại sự bình tĩnh, đang định lên xe, ông lão Điền đột nhiên hối hận vỗ vỗ trán. Xem cái miệng của tôi này, vẫn luôn không có cửa, Thẩm Chí Thức vừa nãy dặn tôi nhất định phải giữ bí mật. Tôi lại vô tình nói cho cháu. Nhưng mà Lâm Chí Thức, cháu có thể giả vờ như không biết được không? Lâm Vãn Tinh không kìm được mà giờ khóc giờ cười. Kiếp trước cô đã biết, ông lão Điền người này tuy là một người tốt thật sự, nhưng miệng không giữ được lời, còn là một cái loa phóng thanh. Cho nên có thể tưởng tượng, chuyện Thẩm Việt bỏ ra 1 hào tiền để ông đón mình không bao lâu nữa sẽ lan truyền khắp cả làng.
Cái này tuy cô không quan tâm, nhưng Thẩm Việt chắc chắn không thích. Nếu đã như vậy, vậy thì cô giúp anh một tay vậy. Cô cười gật đầu, được ạ chú Điền, nhưng mà chú Điền, chuyện này chú tuyệt đối đừng nói cho người khác biết, không thì Thẩm Chí Thức tức giận sẽ không nhờ chú làm việc nữa đâu. Thần tài sắp chạy mất rồi. Ông lão Điền lập tức sợ hãi, ông nhíu mày suy nghĩ một lát, nghiêm túc đảm bảo, tôi hiểu, tôi tuyệt đối sẽ không nói cho bất kỳ ai khác. Vâng, vậy lát nữa chú cứ nói, chú đến đây có việc, tình cờ gặp cháu, nên cho cháu đi nhờ một đoạn, cháu còn cho chú một viên kẹo sữa đại bạch thỏ. Lâm Vãn Tinh nói xong, đưa cho ông lão Điền một viên kẹo sữa đại bạch thỏ. Viên kẹo sữa đại bạch thỏ này vốn là của Lâm Phinh Đình, cô ghê tởm, không muốn ăn, vừa hay dùng để tặng quà. Ông lão Điền lại một lần nữa kinh ngạc đến trợn tròn mắt, ông thật sự không ngờ, trong số các thanh niên trí thức lần này lại có hai người siêu hào phóng. Đợi ông về nhà, phải lập tức nói cho vợ con ông, sau này nhất định phải tiếp xúc nhiều hơn, tỏ ra thân thiện hơn với Thẩm Chí Thức và Lâm Chí Thức, để kiếm thêm tiền. Khi Lâm Vãn Tinh quay lại bãi phế liệu, những người khác đã chuyển những món đồ nội thất cũ ra cửa. Thấy cô lại ngồi xe bò của ông lão Điền trở về, Lâm Phinh Đình cố ý mỉa mai cô, Tinh Tinh, em và chú Điền quan hệ tốt như vậy từ khi nào? Ông ấy lại còn đặc biệt đến đón em. Không cho rằng ông lão Điền sẽ cố ý đến đón Lâm Vãn Tinh, chỉ là quen bắt nạt Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh không tức giận, cũng không vội vàng giải thích, bởi vì cô biết ông lão Điền sẽ tức giận, nổi giận. Quả nhiên, ông lão Điền ban đầu không phản ứng lại. Vài giây sau, hiểu ra Lâm Phinh Đình nói gì, lập tức tức đến đỏ mặt tía tai. Ông tức giận nói, cô tôi đi bưu điện có việc tiện đường cho Lâm Chí Thức đi nhờ một đoạn. Nó biết điều, còn cho tôi một viên kẹo làm quà cảm ơn, tính tình rất quang minh lỗi lạc. Không giống như cô gái lòng dạ bẩn thỉu này lại tùy tiện vu khống người khác. Tuy tôi lão Điền cả đời trong sạch, cô có vu khống tôi thế nào cũng không ai tin, nhưng bây giờ tôi tức giận rồi. Sáng nay đã nhận tiền xe của cô, tôi không thể từ chối chở cô về làng, nhưng tôi từ chối chở đồ nội thất của cô. Ông vừa nãy đã xem qua rồi, đồ nội thất của những người khác không nhiều, chỉ có cô Lâm Phinh Đình này, lại có đến 7 món. Cũng không nghĩ xem, xe bò của mình có chở được không? Dù có chở được, cũng cần ông phải tốn nhiều công sức để buộc chặt. Thật là một kẻ phiền phức. Lâm Phinh Đình nghe xong, lập tức ngây người. Những người khác cũng vô cùng kinh ngạc, ông lão Điền trông có vẻ nhút nhát, không ngờ tức giận lên lại đáng sợ như vậy. Lâm Vãn Tinh trong lòng cười không ngớt, đúng vậy, ông lão Điền chính là tính cách này, chỉ cần không liên quan đến nguyên tắc của ông, cái gì cũng dễ nói. Nếu không, không chỉ sẽ tức giận, mà còn nổi giận, và không ngừng kể lại trong làng. Lâm Phinh Đình hoàn hồn vội vàng xin lỗi, chú Điền, cháu chỉ là đùa với em họ cháu thôi. Cháu xin lỗi, cháu xin lỗi chú tha thứ cho cháu lần này được không? Người thật thà thường không dễ tức giận, một khi đã tức giận, 8 con bò cũng không kéo lại được. Ông lão Điền lạnh lùng hừ một tiếng, không để ý đến Lâm Phinh Đình, gọi những người khác chuyển đồ nội thất lên xe bò. Lâm Phinh Đình nhìn đồ nội thất của mình, mặt mày khổ sở đi cầu xin Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh, em mau nói giúp chị đi. Lâm Vãn Tinh vẻ mặt oan ức, em không dám nói, không thì chị lại càng vu khống em. Chị tự giải quyết đi, nhắc nhở một chút, xin lỗi người ta, tặng quà mới tỏ ra có thành ý. Mọi người, Lâm Phinh Đình chuyến đi này, trong tay là 2 tệ vẫn chưa dùng một phân. Do dự một chút, lấy ra 2 hào tiền đưa cho Lâm Vãn Tinh, em đi nói giúp chị. Lâm Vãn Tinh công khai trợn mắt nhìn một cái, chị, ở đây không giống như ở nhà, cho nên sau này chị trước khi mở miệng, nhất định phải suy nghĩ kỹ. Cô nói xong, đưa 2 hào tiền đó cho Tống Hướng Tiền, anh đi nói. Tống Hướng Tiền do dự một chút, đi về phía ông lão Điền. Anh ta đầu óc khá linh hoạt, nói rằng, chú Điền, đồ nội thất của cô ấy hơi nhiều, sẵn lòng trả thêm chút tiền vận chuyển. Chú cứ đại nhân đại lượng giúp cô ấy mang về đi. 2 hào tiền này là tiền cảm ơn của cô ấy, chú cầm lấy mua kẹo cho trẻ con trong nhà. Vậy là cho 2 hào. Hóa ra Lâm Phinh Đình cũng là người hào phóng. Vậy được, vậy ông không tức giận nữa. Không thì sau này không kiếm được tiền của nữa. Không muốn để người ta nghĩ mình quá dễ nói chuyện, ông lão Điền căng mặt im lặng một lúc, mới nhận tiền, không tình nguyện nói, vậy lần này tôi tạm thời tha thứ cho cô ấy. Nhớ, bảo cô ấy sau này nói chuyện cho đàng hoàng. Không thì, cũng chỉ là tôi thật thà, gặp phải người lợi hại, cô ấy có thể mất nửa cái mạng. Lời nói này của ông lão Điền không hề khoa trương. Nếu hôm nay người bị Lâm Phinh Đình vu khống như vậy là Lưu Phúc và những người khác, ít nhất cũng bị đánh một trận. Tống Hướng Tiền vội vàng đồng ý. Sau một hồi náo loạn, Lâm Phinh Đình không chỉ ngoan ngoãn hơn, mà còn uất xuống nông thôn, thật là quá đáng sợ. Lúc ông lão Điền và các thanh niên trí thức nam chuyển đồ nội thất, Lâm Vãn Tinh và Lâm Phinh Đình, Viên Hương cần cùng nhau đi cửa hàng bách hóa mua 7 cái khóa mới. Trong đó có 4 cái là mua giúp các thanh niên trí thức nam. Mỗi cái khóa 3 hào tiền.
Ba người miệng thì đều nói xót tiền. Nhưng Lâm Vãn Tinh biết, trong số họ, chỉ có Viên Hương Cần là thật lòng xót, vì cô ta thật sự không có nhiều tiền. Còn Lâm Phinh Đình, tuy cả người chỉ còn 1,5 tệ, nhưng ả đang trông cậy vào anh cả của mình gửi tiền đến. Cho nên, cô phải sớm bắt gian Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền, sớm ngày đoạn tuyệt với họ, sớm ngày khiến họ sụp đổ. Thuận lợi trở về điểm thanh niên trí thức, vừa dỡ đồ nội thất xuống, Lâm Vãn Tinh nghe thấy một giọng nam quen thuộc đến tận xương tủy. Chào mọi người, tôi tên là Lý Thịnh Niên, người Ngọc Thành, năm nay 17 tuổi, tôi còn nhỏ tuổi, xin các anh chị sau này chiếu cố nhiều hơn. Lý Thịnh Niên, người chồng hữu danh vô thực của cô kiếp trước. Chỉ vì Lưu Nhị Đao hôm đó suýt nữa hủy hoại sự trong sạch của cô bị người ta bắt gặp, lại vu khống cô là gái bán hoa. Lý Thịnh Niên đã đứng ra bênh vực, làm chứng cho cô, giúp cô lấy lại trong sạch. Sau đó sau khi Tống Hướng Tiền và cô chia tay, đã điên cuồng theo đuổi cô, ép cô nhận 1.000 tệ tiền tiết kiệm của anh ta, khiến cô vì cảm động đã chấp nhận anh ta. Lâm Vãn Tinh trong lòng biết rõ, Lý Thịnh Niên hôm nay nhất định sẽ đến. Ngọc Thành cách đây xa hơn Nam Thành và Bắc Kinh một chút, vì vậy anh ta và hai thanh niên trí thức khác cũng đến từ Ngọc Thành, sẽ đến muộn hơn những người khác một ngày. Sau khi trọng sinh, Lâm Vãn Tinh vẫn luôn âm thầm xây dựng tâm lý khi gặp những người đã từng bắt nạt mình, chỉ cần dứt khoát hận, không cần sợ hãi. Tuy nhiên, khi nghe thấy giọng nói của Lý Thịnh Niên, cô vẫn không kìm được mà run rẩy. Không phải là sợ hãi Lý Thịnh Niên là một kẻ yếu đuối, không có khả năng chiến đấu, cũng là sợ hãi kiếp trước, họ đã cùng nhau trải qua hơn 40 năm, mà anh ta lại giả vờ suốt hơn 40 năm quả thực là một kẻ biến thái. Đối với anh ta, cô vẫn còn ám ảnh. Ít nhất là lúc này, cô muốn trốn. Cô dứt khoát ôm lấy chiếc dương gỗ đỏ của mình nhanh chóng đi về phía sân nữ thanh niên trí thức. Lúc này những người khác đều đã đáp lại Lý Thịnh Niên. Thiếu niên yếu đuối có vóc dáng trung bình, thân hình mảnh khảnh, mắt sáng răng trắng, mày thanh mắt tú, nói chuyện lại ngoan ngoãn, dù không thích cũng phải nể mặt một chút chứ. Những người thích nói chuyện như Thiệu Thượng Văn, Tống Hướng Tiền cười nói được, tiểu huynh đệ đừng khách sáo. Thẩm Việt, Phương Tranh, Lâm Phinh Đình và Viên Hương Cần đều hòa nhã gật đầu. Như vậy, phản ứng của Lâm Vãn Tinh có vẻ hơi kỳ lạ. Tuy nhiên, cô trước đó quay lưng lại với mọi người không nhìn thấy biểu cảm của cô, tuy trong lòng có nghi ngờ, nhưng không nói gì. Lý Thịnh Niên cũng chỉ hơi sững sờ một chút. Thấy chiếc vali lớn mà Lý Thịnh Niên xách có vẻ quá nặng, hơn nữa anh ta và hai nữ thanh niên trí thức khác là thuê xe bò của huyện về, Thiệu Thượng Văn tốt bụng đến giúp anh ta xách hành lý. Đi, tôi dẫn cậu vào, nhưng ở đây chúng ta chỉ còn một phòng riêng để chọn thôi. Này, chính là kia. Lâm Vãn Tinh về phòng uống cạn hơn nửa cốc nước linh tuyền, ngồi yên lặng tự cổ vũ mình. Không sao đâu, không sao đâu. Kiếp này, cô sẽ không cho Lý Thịnh Niên bất kỳ cơ hội nào để tính kế cô, không cần sợ, không cần sợ. Khoảng 4-5 phút sau cảm thấy mình đã ổn, Lâm Vãn Tinh vẻ mặt bình tĩnh bước ra khỏi phòng. Vừa ra khỏi cửa đã đụng phải Triệu Nam Trúc xách một chiếc vali da nhỏ, ăn mặc thời trang, thái độ cao ngạo. Triệu Nam Trúc sau khi nhìn thấy cô không tự chủ được mà nhắm mắt lại, có vẻ như rất khinh thường cô. Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh và những người khác không biết chuyện, cứ ngỡ Triệu Nam Trúc là tiểu thư kiêu ngạo, coi thường những người bình thường như họ. Nhưng không biết rằng cô ấy chỉ là mắt có chút vấn đề nhỏ. Hơn nữa, tính cách cô ấy không hề kiêu ngạo, ngược lại còn rất nhút nhát, rụt rè. Nghĩ đến cảnh thảm thương của Triệu Nam Trúc kiếp trước sau khi bị Lưu Nhị Đao hãm hại, đã nhảy sông tự vẫn, Lâm Vãn Tinh lập tức nảy sinh lòng đồng cảm. Cô mỉm cười bước lên, chào bạn, tôi thấy bạn cứ chớp mắt liên tục, có phải mắt có chút không thoải mái không? Triệu Nam Trúc không ngờ Lâm Vãn Tinh vừa gặp mặt đã nói câu này, kinh ngạc một chút. Sau đó, đỏ mặt gật đầu, đúng vậy. Lâm Vãn Tinh giả vờ không nhìn thấy sự ngượng ngùng của cô ấy, tự mình nói tiếp, tôi trước đây cũng có một thời gian giống như bạn, cứ không tự chủ được mà chớp mắt, người biết thì không sao, người không biết còn tưởng tôi đang lườm họ, coi thường họ. Triệu Nam Trúc trong lòng hoảng hốt, hóa ra mình ngày càng không được lòng người, là vì lý do này sao? Vậy sau này cô ấy thay đổi tật xấu này. Nhưng thay đổi thế nào đây? Nghĩ thôi đã thấy khó. Ê, không đúng, cô ấy nên hỏi mắt của Lâm Vãn Tinh đã khỏi như thế nào. Cô vội vàng hỏi, có thể cho tôi biết mắt của bạn đã chữa khỏi như thế nào không? Được chứ, là dùng mấy loại thảo dược trung y nấu nước xông. Mấy ngày nữa tôi cần phải củng cố lại, đến lúc đó bạn cùng xông thử xem, nếu có hiệu quả với bạn, bạn cứ xông liên tục 7 ngày. Được, cảm ơn bạn à, tôi tên là Triệu Nam Trúc, người Ngọc Thành, năm nay 18 tuổi, có thể hỏi quý danh của bạn được không? Tôi tên là Lâm Vãn Tinh. Những phòng đã khóa đều không còn giường trống, các bạn chỉ có thể đến căn phòng trống đó thôi. Bạn có thể đi xem trước, có gì không hiểu đều có thể đến hỏi tôi. Được, cảm ơn. Lúc này, Lâm Phinh Đình tay không và nữ thanh niên trí thức mới là Liễu Phượng tay xách nách mang đang cười nói đi vào. Liễu Phượng dường như bị vẻ đẹp của Lâm Vãn Tinh làm cho kinh ngạc, nhìn cô ngây người một lúc lâu mới thu lại ánh mắt,
Nhưng cô ấy không chủ động nói chuyện với Lâm Vãn Tinh. Lâm Phinh Đình cũng không có ý định giới thiệu họ với nhau. Lâm Vãn Tinh nhìn thấy mà buồn cười. Và cô, đối với loại người như Liễu Phượng cũng không có hứng thú, im lặng đi qua hai người họ ra ngoài lấy chiếc bàn bát tiên nhỏ của mình. Lấy xong đồ của mình, Lâm Vãn Tinh trốn trong phòng không ra cho đến hơn 5 giờ Trịnh Tuyết về nấu cơm, cô mới cười ra ngoài giúp đỡ. Quy tắc do các thanh niên trí thức tự đặt ra là, vào mùa bận rộn, mỗi ngày một nữ thanh niên trí thức sẽ thay phiên nhau nấu cơm. Trịnh Tuyết không giỏi nấu ăn, Dư Hồng Hà tối qua vốn định thay cô ấy, là Lâm Vãn Tinh chủ động xin nhận, nói hôm nay có thể giúp cô ấy trước. Mọi người đương nhiên không có ý kiến. Sở dĩ Lâm Vãn Tinh không hành động trước là vì nguyên liệu nấu ăn đều bị Trịnh Tuyết khóa trong tủ bếp. Cô muốn làm cũng không làm được. Bữa tối hôm nay chỉ có cháo ngô rau dại, rau khoai lang xào và canh bí đao. Trông đơn giản, nhưng thực ra không hề đơn giản. Rau dại rất khó rửa sạch, huống chi là đã hái từ trên núi về mấy ngày rồi. Hơn nữa, có một số loại rau dại rất đắng, nếu không xử lý tốt, sẽ khó ăn. Trịnh Tuyết đứng bên cạnh nhìn Lâm Vãn Tinh thành thạo rửa rau, thái rau, không kìm được nói, tôi cứ ngỡ Tinh Tinh bạn chỉ biết nấu ăn bình thường, không ngờ lại lợi hại như Tiếu Tiếu. Hai ZZ như vậy, trong phòng chúng ta hình như chỉ có mình tôi nấu ăn dở, xem ra, sau này tôi phải chăm chỉ học hỏi. Lâm Vãn Tinh vừa cho rau dại đã rửa vào nồi luộc sơ, vừa cười nói, bạn có bao giờ nghĩ đến việc lúc học nấu ăn thì ghi chép lại không? Trịnh Tuyết như được khai sáng, đúng ngày mai tôi sẽ tìm một cuốn sổ chuyên dụng, nhưng hôm nay thì thôi. Không bao lâu, mùi thơm của thức ăn lan tỏa khắp sân. Các thanh niên trí thức đi làm về vừa hay trở về, ai nấy vây lại, khen ngợi tài nấu ăn của Lâm Vãn Tinh không ngớt. Đúng lúc này, Tống Hướng Tiền đột nhiên vui mừng hét lớn, đội trưởng sao lại đến đây? Ha ha, tôi nghe nói 3 thanh niên trí thức cuối cùng của năm nay cũng đã đến xem một chút. Lưu Vĩnh Vượng cười tủm tỉm trả lời Tống Hướng Tiền, chủ động hỏi han 3 thanh niên trí thức mới. Hai nữ thanh niên trí thức mới đến còn lại chỉ đơn giản nói tên của mình. Chỉ có Lý Thịnh Niên lại ngoan ngoãn, ngọt ngào lặp lại những lời trước đó chào mọi người. Tôi tên là Lý Thịnh Niên, người Ngọc Thành, năm nay 17 tuổi, tôi còn nhỏ tuổi, xin đội trưởng và các anh chị sau này chiếu cố nhiều hơn. Những người đã nghe qua đều cảm thấy Lý Thịnh Niên thấp kém. Lâm Vãn Tinh trong lòng vô cùng cạn lời kiếp trước lúc này, sao cô lại có thể cho rằng Lý Thịnh Niên hiền lành, ngây thơ chứ? Đây rõ ràng là một kẻ tâm cơ không có nội hàm. Cô không kìm được nói, xin lỗi cho tôi nói thẳng, ở đây có 1/3 người nhỏ tuổi hơn cậu. Mặt Lý Thịnh Niên lập tức đỏ bừng. Ngay sau đó, những giọt nước mắt lớn như hạt đậu không ngừng tuôn ra, vẻ mặt oan ức như một cô dâu nhỏ bị bắt nạt. Lâm Vãn Tinh, Lý Thịnh Niên trà xanh như vậy, kiếp trước cô lại cứ nghĩ anh ta chỉ là nhút nhát, ngây thơ, cô thật là ngốc. Những người khác cũng có biểu cảm khó nói, đặc biệt là những thanh niên trí thức thực sự nhỏ tuổi hơn Lý Thịnh Niên. Lâm Phinh Đình do dự một chút, trừng mắt nhìn Lâm Vãn Tinh một cái, Vãn Tinh, nói năng thế nào vậy, ở ngoài phải đối xử tốt với mọi người chứ? Lâm Vãn Tinh không để ý mỉm cười, em nói thật cho cậu ta biết là tốt cho cậu ta, chính là cái gọi là đối xử tốt với mọi người của chị, không thì mọi người sẽ sau lưng cười nhạo cậu ta. Lâm Vãn Tinh nói xong, sắc mặt lập tức lạnh đi 3 phần, dường như tức giận vì hành động của Lâm Phinh Đình vì người ngoài mà công khai chỉ trích cô. Lâm Phinh Đình vốn định nói thêm gì đó, nhưng nghĩ lại sau khi xuống nông thôn tính tình của Lâm Vãn Tinh dường như đã thay đổi một chút, quyết định im lặng. Lưu Vĩnh Vượng che giấu sự hả hê trong mắt, vỗ tay thật mạnh, thu hút sự chú ý của mọi người. Nào bây giờ, những thanh niên trí thức mới đến đều nghe tôi nói, sáng mai bắt đầu, các bạn phải ra đồng đào khoai lang. Đào khoai lang cần công cụ, các bạn trước khi ra đồng ngày mai, đến trụ sở đội nhận xẻng, liềm hoặc sọt. Thanh niên trí thức cũ ngày mai nhớ chăm sóc thanh niên trí thức mới. Được rồi, lời của tôi đã nói xong, các bạn cứ từ từ ăn. Lưu Vĩnh Vượng nói xong, sải bước ra ngoài. Một số thanh niên trí thức muốn nịnh bợ ông ta, cung kính tiễn ông ta ra ngoài. Trong đó, cũng có Tống Hướng Tiền. Kiếp trước anh ta không có lo lắng về cuộc sống, đừng nói là nịnh bợ Lưu Vĩnh Vượng, thậm chí còn không thèm liếc nhìn. Lâm Vãn Tinh kiếp trước cứ nghĩ, dù anh ta có thế nào ở những phương diện khác, nhân cách chắc chắn, có khí phách. Bây giờ nhìn xem. Ha ha, khí phách kiếp trước của anh ta là do tiền và không gian của cô chống đỡ. Dư Hồng Hà và những người khác đã liên tục thu hoạch khoai lang 5 ngày. Sớm đã mệt lả. Về phòng tắm rửa xong, rất nhanh đã ngủ thiếp đi. Lâm Vãn Tinh cứ ngỡ hôm nay cô sẽ vì Lý Thịnh Niên mà mất ngủ. Không ngờ, cô cũng rất nhanh đã ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, cô bị Dư Hồng Hà nhẹ nhàng đẩy tỉnh. Tinh Tinh, dậy đi, hôm qua em nói hôm nay sẽ đi làm mà. Lâm Vãn Tinh ngơ ngác chớp mắt 2 cái, đột ngột ngồi dậy mặc quần áo. 3 người còn lại không kìm được mà bị hành động của cô làm cho bật cười. Tô Tiếu Tiếu vừa tết tóc, vừa cười nói, Tinh Tinh, nếu em không quen, có thể đi làm muộn 2 ngày. Lâm Vãn Tinh lắc đầu, em phải đi làm.
Tuy anh cả em đã hứa sẽ gửi tiền cho em, nhưng thời tiết ngày càng lạnh, cần dùng tiền ở nhiều nơi, em phải cố gắng kiếm thêm công điểm. Dư Hồng Hà đồng tình gật đầu, em nói đúng nhưng em chưa từng làm nông, mấy ngày đầu cứ từ từ thôi, không thì làm hỏng sức khỏe sẽ không đáng. Em biết rồi, mọi người yên tâm, em sẽ không làm bừa. Lâm Vãn Tinh nói xong, giả vờ từ trong chiếc dương gỗ đỏ có một lỗ thủng của mình lấy ra 4 viên kẹo sữa đại bạch thỏ, chia cho 3 người còn lại mỗi người một viên, tiện tay bỏ viên còn lại vào túi áo. Dư Hồng Hà và những người khác vốn định từ chối, nhưng suy nghĩ một chút, cười nhận lấy, nhưng cũng không nói cảm ơn. Trong tình huống này, nói cảm ơn bằng miệng sẽ xa cách, họ quyết định lúc đi làm sẽ chăm sóc cô nhiều hơn. Nếu có thể, nhất định phải để Béo Nha đồng ý cho Lâm Vãn Tinh vào nhóm của 3 người họ. 3 người trao đổi ánh mắt, ngầm hiểu quyết định sẽ giữ lại viên kẹo sữa đại bạch thỏ mà Lâm Vãn Tinh đã cho, lát nữa sẽ cùng nhau mang đi hối lộ Béo Nha. Theo lệ, mỗi người sáng sớm đều phải nộp cho người nấu ăn hôm đó 2 lạng bột ngô. 4 người trong phòng này, túi đựng bột ngô của mỗi người đều được đặt tùy tiện trên tủ quần áo lớn trong phòng. Dư Hồng Hà thu dọn xong trước tiên, cô chủ động giúp mọi người mỗi người lấy 2 lạng bột ngô, gọi Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh, bột ngô hôm nay của em chị cũng giúp em lấy rồi, chị mang đến cho Chu Hồng Ngọc trước, hôm nay cô ấy nấu ăn. Lâm Vãn Tinh, được, cảm ơn Hồng Hà. Không cần cảm ơn, em nhớ sau này có thời gian cũng giúp bọn chị lấy là được. Ha ha, đó là điều chắc chắn. Sau khi mỗi người uống một bát cháo bột ngô lớn, tất cả các thanh niên trí thức cùng nhau đến trụ sở đội nhận nông cụ. Tống Hướng Tiền cũng đi theo, anh ta chuẩn bị học theo những người già và trẻ em trong làng nhặt khoai lang kiếm nửa công. Lâm Vãn Tinh phát hiện, nữ thanh niên trí thức nhận được đều là liềm, nam thanh niên trí thức là sẻng và quang gánh. Kiếp trước cô chỉ là ban đầu không đi làm. Sau này gả cho Lý Thịnh Niên, cô cứ ngỡ có 1.000 tệ mà anh ta đã cho, cũng không cần đi làm. Không ngờ, chưa được mấy ngày, anh ta lấy lý do mẹ anh ta đột nhiên bị bệnh tim, không chỉ lấy đi 1.000 tệ đó của anh ta, mà còn lấy đi hơn 300 tệ trong tay cô. Vì kế sinh nhai, cô đành phải đi làm. Cho nên, cô thực ra không sợ làm việc. Nhưng, bây giờ cô và Lâm Phinh Đình, Tống Hướng Tiền vẫn chưa trở mặt. Cô quá giỏi giang, sẽ bị họ bám lấy hút máu. Cô vẫn nên bày ra vẻ yếu đuối trước đã. Người phát công cụ cho mọi người là Triệu Nhị Nha, tức là Béo Nha. Cô ta là con dâu của Lưu Vĩnh Vượng. Trước khi kết hôn cô ta là một cô gái xinh đẹp mảnh mai. Sau khi gả vào nhà họ Lưu, không biết tự lúc nào đã ăn thành một cô béo xấu xí. Béo Nha bây giờ ghét bỏ tất cả các cô gái xinh đẹp một cách bình đẳng. Tuy nhiên, có Lâm Phinh Đình trông không an phận và Triệu Nam Trúc trông như tiểu thư bị hạ phóng làm đối chiếu. Cô ta lúc này đối với Lâm Vãn Tinh phản ứng bình thản. Kết quả là Lâm Phinh Đình và Triệu Nam Trúc nhận được đều là những chiếc liềm dì xét đầy mẻ. Lâm Vãn Tinh nhận được một chiếc không tốt không xấu. Triệu Nam Trúc không phải là người tinh ý, lúc này cô ấy hoàn toàn không nhìn ra được mánh khóe trong đó. Sau khi ký tên xong, không quay đầu lại mà đi. Lâm Phinh Đình tuy cũng chưa từng làm nông, nhưng cô ta bẩm sinh nhạy bén với những chuyện này. Lập tức trong lòng cảm thấy oan ức. Tuy nhiên, cô ta cũng không nói gì. Cô ta vừa nãy đã nghe người ta nói thân phận của Béo Nha là người cô ta không thể đắc tội. Tuy nhiên, cô ta có thể đổi liềm với Lâm Vãn Tinh. Cô ta đi ra ngoài, giả vờ vô tình nói với Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh, cho chị xem liềm của em hình như không giống của chị. Thanh niên trí thức cũ đều biết tính cách của Béo Nha. Thấy Lâm Phinh Đình và Triệu Nam Trúc nhận được liềm dì xét, vốn rất đồng cảm với họ. Thấy Lâm Phinh Đình lại tính kế Lâm Vãn Tinh, lập tức khinh bỉ cô ta. Những người khác không muốn xen vào chuyện của người khác, giả vờ như không thấy. Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu trao đổi ánh mắt. Dư Hồng Hà đang định nói gì đó, Lâm Vãn Tinh kéo cô ấy lại, cười nói với Lâm Phinh Đình, liềm của chị quả thật không giống của em. Của chị không chỉ nhiều dì xét, mà mẻ cũng lớn. 2ZZ hôm nay chị nhận nông cụ vận may thật tệ, hy vọng ngày mai vận may của chị sẽ tốt hơn. Lâm Phinh Đình tức đến mức suýt không thở được. Mẹ kiếp, Lâm Vãn Tinh bây giờ sao lại trở nên tinh danh như vậy? Hơn nữa, còn nói công khai như vậy, điều này khiến cô ta còn làm sao đổi liềm được nữa. Cô ta cũng có sĩ diện mà. Lâm Phinh Đình giả vờ kinh ngạc, hóa ra trên chiếc liềm này của tôi là mẻ sao, tôi còn tưởng đây là một chiếc cưa. Ha ha, mọi người. Lâm Vãn Tinh không tiếp lời Lâm Phinh Đình, im lặng đi sang một bên khoác tay Dư Hồng Hà, cười tủm tỉm nói chuyện nhỏ với cô ấy. Lâm Phinh Đình muốn đi theo, bị Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu không động thanh sắc ngăn lại. Rất nhanh đã đến ruộng khoai lang. Lâm Phinh Đình chạy nhanh đến bên cạnh Lâm Vãn Tinh, muốn cùng cô làm việc, nhưng lại bị Béo Nha kéo mạnh ra. Trịnh Tuyết vừa nãy đã lén lút đưa cho Béo Nha 3 viên kẹo sữa đại bạch thỏ, nhờ cô ta xếp Lâm Vãn Tinh vào đội của họ. Béo Nha đã nhận hối lộ thường sẽ không làm hỏng chuyện. Cô ta lườm Lâm Phinh Đình một cái, gắt gỏng nói, một đội chỉ được xếp một thanh niên trí thức mới. Lâm Phinh Đình, cô đi đội của dì Thu Nga. Dì Thu Nga, dì mau dẫn cô ta qua đi. Ê được.
Một phụ nữ nông dân trung niên mặt đen, đội mũ rơm tự chế bằng vải hoa, Triệu Thu Nga, nhanh nhẹn đi đến. Trong ánh mắt ngỡ ngàng của Lâm Phinh Đình, béo nha giọng điệu ôn hòa nói với Lâm Vãn Tinh, em cứ ở đội này đi. Cô ta nói xong, lại đi phân công các thanh niên trí thức mới khác. Lâm Phinh Đình thấy mình và Lâm Vãn Tinh cách nhau hơn 10 đội, trong lòng vô cùng sụp đổ, nhưng cũng không thể làm gì khác, đành chậm rãi đi qua. Hai phụ nữ nông dân cùng đội với Lâm Vãn Tinh bĩu môi đánh giá Lâm Vãn Tinh, vẻ mặt ghét bỏ hiện rõ. Mà các đội khác, không chỉ nông dân nam nữ ghét bỏ thanh niên trí thức mới đến, mà thanh niên trí thức cũ cũng ghét bỏ. Cho nên Lâm Vãn Tinh không hề buồn. Cô mắt đảo một vòng, đưa tay từ trong túi áo lấy ra 4 viên kẹo sữa đại bạch thỏ, lần lượt đưa cho hai phụ nữ nông dân mỗi người 2 viên, cười tủm tỉm nói, hai chị gái, nếu được, lát nữa chỉ bảo em nhiều hơn nhé. Hai phụ nữ nông dân đầu tiên là sững sờ, sau đó vui mừng đến đỏ cả mặt. Loại đồ này không chỉ đắt, cần phiếu đường, mà còn thường xuyên hết hàng. Cô thanh niên trí thức nhỏ này thật là quá hào phóng, là một đồng chí tốt. Hai người nhanh chóng cất kẹo sữa đi, cười tủm tỉm bắt chuyện với Lâm Vãn Tinh. Dễ nói, chị nhất định sẽ chỉ bảo em cẩn thận. Em yên tâm, có bọn chị ở đây, chắc chắn không để em làm việc oan uổng. Vâng, cảm ơn hai chị. Ba người Dư Hồng Hà. Họ cứ ngỡ trong túi áo của Lâm Vãn Tinh chỉ có một viên kẹo sữa đại bạch thỏ, không ngờ, trong ánh mắt kinh ngạc của họ, Lâm Vãn Tinh lại lấy ra 6 viên, đưa cho mỗi người họ 2 viên. Ba người họ, vì kinh ngạc, họ quên cả từ chối. Đợi họ hoàn hồn, Lâm Vãn Tinh lại lấy ra một viên, bóc giấy kẹo, nhét vào miệng mình, sau đó cười tủm tỉm nói, hành động nhỏ của chị Tiểu Tuyết vừa nãy em đã nhìn thấy rồi, 2 viên này, các chị nhất định phải tự mình ăn. Ba người Trịnh Tuyết cười, mỗi người lấy ra một viên đại bạch thỏ bóc giấy kẹo, bỏ vào miệng. Hai phụ nữ nông dân nhìn thấy cảnh này, không ngừng nuốt nước bọt. Lâm Vãn Tinh, sơ suất rồi. Cô suy nghĩ một chút, từ trong túi áo lấy ra 2 viên kẹo hoa quả đưa qua, hai chị gái, cái này hai chị tự mình ăn, không thì sau này em không cho nữa. Mọi người, Lâm Vãn Tinh này mang theo bao nhiêu kẹo vậy? Tuy nhiên, nhiều đến mấy cũng có lúc ăn hết, cho nên họ cứ trân trọng khoảnh khắc này đã. Trong mắt hai phụ nữ nông dân, kẹo hoa quả cũng rất quý. Tuy nhiên, 2 viên này là do Lâm Vãn Tinh cố ý cho họ ăn, họ không tiện không ăn. Thế là, hai người bóc giấy kẹo cắn một góc nhỏ, sau đó gói lại phần còn lại, cẩn thận bỏ vào túi áo. 4 người Lâm Vãn Tinh. Tiếp theo 6 người họ không làm việc ngay, mà tụng lại với nhau. Trước tiên dạy Lâm Vãn Tinh cách cắt dây khoai lang. Vốn dĩ trước khi Lâm Vãn Tinh đến, 5 người họ đều làm phần việc của riêng mình. Hai phụ nữ nông dân khá giỏi giang, thường là hoàn thành phần việc của mình xong sẽ về nhà sớm, hoặc ngồi một bên nghỉ ngơi. Còn 3 người Dư Hồng Hà, bất kể ai làm xong phần việc của mình trước, đều sẽ giúp người bị tụt lại phía sau. Hôm nay, vì Lâm Vãn Tinh, 6 người tụng lại làm cùng nhau, không hòa hợp với các đội khác, khiến nhiều thanh niên trí thức mới oán thán. Triệu Nam Trúc rất tình cờ được phân vào bên cạnh Lâm Vãn Tinh. Tiểu thư đừng nói là làm nông, ngay cả việc nhà cũng chưa từng làm mấy. Cô im lặng nhìn những người khác cắt dây khoai lang một lúc, cảm thấy mình đã học được, ngồi xổm xuống thử cắt, phát hiện dù thế nào cũng không cắt được, hoàn toàn thất bại. Nhưng cô nhát gan, thật thà, không dám rời đi, cũng không dám hỏi người khác, một mình ngồi xổm tại chỗ ngẩn ngơ. Lâm Vãn Tinh do dự một chút, dặn dò 5 người còn lại một tiếng, đi đến bên cạnh Triệu Nam Trúc, nhỏ giọng nói với cô ấy, tôi đã cho mỗi người trong đội 2 viên kẹo sữa đại bạch thỏ, nhờ họ dạy tôi làm việc, bạn có muốn làm theo không? Mắt Triệu Nam Trúc lập tức sáng lên, nhưng rất nhanh lại tối đi, tôi có kẹo sữa đại bạch thỏ nhưng ở ký túc xá. Lúc này quay về lấy, chắc chắn là không được. Lâm Vãn Tinh biết cô ấy có kẹo sữa đại bạch thỏ, còn biết kẹo sữa đại bạch thỏ của cô ấy sau này đều bị Liễu Phượng và những người khác lừa hết. Cô luôn cảm thấy Triệu Nam Trúc của kiếp trước và bản thân mình có chút giống nhau, không kìm được muốn giúp đỡ một chút. Cô vội vàng nói, bây giờ trong tay tôi còn hơn 10 viên kẹo, tôi có thể cho bạn mượn trước 10 viên, có muốn không? Triệu Nam Trúc vui mừng, muốn, nhưng bạn mang nhiều kẹo sữa trên người làm gì, không sợ chúng bị chảy sao? Tôi vốn là mang cho chị họ tôi, nhưng chị ấy vừa nãy tính kế tôi, muốn dùng chiếc liềm hỏng mà chị ấy được phân để đổi lấy chiếc liềm tốt của tôi tức giận rồi, không muốn quan tâm đến chị ấy nữa. Triệu Nam Trúc ngỡ ra, bạn nói là chiếc liềm như của tôi và chị ấy là hỏng sao? Cô ấy nói xong liền tự giễu cười, đúng vậy, tuy tôi là lần đầu tiên nhìn thấy liềm, nhưng chắc nó cũng giống như dao thái rau, dao gọt hoa quả. Tuy nhiên, đã liềm của tôi hỏng, dù họ có đồng ý dẫn tôi cũng không làm được bao nhiêu việc phải không? Lâm Vãn Tinh, vậy tôi cho bạn mượn thêm mấy viên kẹo, bạn lấy 2 viên cho Triệu Nhị nha, nhờ cô ấy giúp bạn tìm người mài liềm, lúc mài liềm lại cho người mài 1 viên. Mắt Triệu Nam Trúc sáng rực, được, cảm ơn bạn Lâm Vãn Tinh, rất vui được gặp bạn ở đây. Giống nhau. Lâm Vãn Tinh ngồi xổm xuống,
lén lút đưa cho Triệu Nam Trúc 15 viên kẹo, cười hì hì nói, nhớ, chuyện này nói ra không hay, lúc cho kẹo nhất định phải tránh người một chút. Hì hì, đây là 15 viên kẹo, 14 viên là cho bạn mượn, còn một viên mời bạn ăn. Triệu Nam Trúc, cảm ơn. Cô ấy muốn nói, lát nữa cô ấy cũng sẽ mời Lâm Vãn Tinh ăn kẹo, nhưng cảm thấy nói suông không hay lắm. Hơn nữa, trả lễ không nên trả lại thứ giống hệt, tối nay cô ấy sẽ mời cô ăn sô-cô-la. 2 miếng sô-cô-la duy nhất, cô ấy và Lâm Vãn Tinh mỗi người một miếng. Lâm Vãn Tinh cho kẹo xong, quay về đội của mình. Không đợi mọi người hỏi, cô chủ động nói, mắt của Triệu Trí Thức không thoải mái, tôi biết chút y thuật, nên qua xem một chút. Trịnh Tuyết và những người khác biết cô ấy biết chút y thuật, chỉ cười cười. Hai phụ nữ nông dân phản ứng rất lớn. Trời ơi, khó trách tôi thấy Tinh Tinh bạn không giống người khác, hóa ra bạn là bác sĩ, là người có bản lĩnh. Hi hi, Tinh Tinh, sau này nếu tôi có đau đầu sổ mũi, có thể tìm bạn không? Mấy ngày nay tôi cứ thấy hơi chóng mặt, Tinh Tinh bạn có thể xem giúp tôi không? Người nói câu sau đó là một phụ nữ nông dân tên Tào Mai Hoa, là cháu dâu họ hàng của Lưu Vĩnh Vượng, cũng là chị dâu họ của Lưu Phúc. Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm nhìn cô ấy, vậy tôi bắt mạch cho chị nhé. Bạn còn biết bắt mạch? Tào Mai Hoa kinh ngạc trợn to mắt, lập tức đưa tay đến trước mặt Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh đưa tay bắt mạch cho Tào Mai Hoa, không khỏi nhíu mày sâu. Tào Mai Hoa bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối, điều này cô rất chắc chắn. Nhưng có thể nói thật không? Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh ít giao thiệp với những người dân bình thường ở Tiểu Tuyền thôn, cô không có ấn tượng gì về Tào Mai Hoa. Chỉ biết, trong làng mỗi năm đều có một số người chết, có người già chết, có người bệnh chết, có người tự tử. Tình trạng của Tào Mai Hoa, biết được bệnh tình thật sự cũng không có tiền đi bệnh viện, nói cho cô ấy biết sự thật chỉ làm tăng thêm nỗi đau của cô ấy, thậm chí còn đẩy nhanh cái chết của cô ấy. Cho nên chỉ có thể. Lâm Vãn Tinh đã quyết định, cười mở lời, dạ dày của chị có chút nghiêm trọng, còn bị hạ đường huyết, đều cần phải điều trị. Tào Mai Hoa nghe những lời này, rõ ràng thở phào nhẹ nhõm, sau đó, mặt mày khổ sở, em nói không sai, bệnh dạ dày và hạ đường huyết của chị đều là bệnh cũ, rất nhiều bác sĩ đều nói như vậy. Nhưng nhà chị nghèo, đừng nói là ăn thuốc điều trị, muốn ăn chút đồ ăn mềm cũng khó. Nhà họ đông con, bột ngô chỉ có trẻ con thỉnh thoảng được ăn một chút, bình thường ăn toàn là những loại thức ăn thô ráp như cám, làm rát cổ họng. Lâm Vãn Tinh hiểu ra gật đầu, em vừa hay có một loại bột thuốc, vừa có thể dưỡng dạ dày vừa có thể điều khí huyết, chỉ là có chút đắng. Nếu chị tin em, chiều nay em pha một ít mang đến cùng chị uống. Ê, Hồng Mai, chị Tiểu Tuyết, Tiếu Tiếu, nếu các chị không sợ đắng, cũng có thể uống một chút, loại thuốc này đối với người có lợi không có hại. Lâm Vãn Tinh không dám cho Tào Mai Hoa uống một mình, dù cô chuẩn bị dùng nước linh tuyền để pha bột thuốc, đối với người không có một chút hại nào. Lòng người khó lường, cô sợ bị người ta lấy chuyện này làm cớ. Thấy Lâm Vãn Tinh chỉ bỏ sót mình, một phụ nữ nông dân khác là Điền Nhị Ni vội vàng nói, còn tôi thì sao, tôi có thể uống không, tôi cũng bị hạ đường huyết, nói không chừng còn có bệnh khác, em mau bắt mạch cho tôi đi. Cô ấy tuy tươi cười, nhưng trong mắt lại mang theo vẻ hung tợn và oán giận, ý tứ rất rõ ràng, chỉ cần Lâm Vãn Tinh từ chối, cô ấy sẽ lập tức nổi giận. Nhưng Lâm Vãn Tinh sao có thể từ chối? Cô cười đùa, chị Nhị Ni, chị đừng vội, em không có ý bỏ sót chị, em chỉ là trước đây không biết tình trạng sức khỏe của chị, không dám nói bừa, nào, em bắt mạch cho chị trước. Điền Nhị Ni lập tức cười như hoa. Lâm Vãn Tinh bắt mạch cho cô ấy, phát hiện cô ấy bị bệnh phụ khoa nghiêm trọng. Nhưng cái này, rõ ràng cũng không thể nói. Thế là cô lại dùng chiêu cũ, tỏ ra cô ấy cũng không có gì đáng ngại, có chút huyết hư, cho nên chị cũng có thể uống bột thuốc đó của em. Không cần uống quá lâu, 7 ngày là gần đủ rồi. Nhưng, bột thuốc này của em chỉ đủ cho 6 người chúng ta uống 7 ngày, cho nên mọi người tốt nhất nên giữ bí mật. Tào Mai Hoa biết bệnh dạ dày của mình nghiêm trọng đến mức nào. Tuy không biết mình đã bị ung thư dạ dày, nhưng năm nay cô đau dạ dày đặc biệt dữ dội, còn đi ngoài ra máu, nôn ra máu. Vì nhà nghèo, chồng tính tình không tốt, mẹ chồng cay nghiệt, cô không dám nói với ai, càng không dám đi bệnh viện. Bây giờ Lâm Vãn Tinh chính là cọng rơm cứu mạng của cô. Cô có chút ngượng ngùng cười nói, chị phải trả em bao nhiêu tiền thuốc? Điền Nhị Ni hoàn toàn không có ý định trả tiền, nghe Tào Mai Hoa hỏi như vậy, cảm thấy Tào Mai Hoa ngốc, bản thân cũng vẻ mặt đề phòng. Nếu Tào Mai Hoa chỉ là bệnh thông thường, Lâm Vãn Tinh nhiều nhất cũng chỉ kê cho cô ấy một đơn thuốc. Bây giờ, để cứu Tào Mai Hoa, cô không để ý nói, những bột thuốc này vốn là em tự mình uống, chỉ có hạn sử dụng nửa tháng, các chị không uống, phần thừa đó chỉ có lãng phí, cho nên lần này không lấy tiền. Sau này, nếu các chị có đau đầu sổ mũi tìm em sẽ viết đơn thuốc cho các chị tự mua thuốc. Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni lập tức mãn nguyện. Hai người chân thành cười cười, không hẹn mà cùng nói, tuy chị không có tiền, nhưng chị làm việc rất giỏi,
Sau này em có chuyện gì, cứ tìm bọn chị, có thể giúp được, bọn chị tuyệt đối không từ chối. Lâm Vãn Tinh cười như hoa, vậy được, vậy chúng ta cứ quyết định như vậy nhé. Ba người Dư Hồng Hà lại một lần nữa cảm thấy Lâm Vãn Tinh quá ngốc nghếch, hào phóng. Tuy nhiên, thôi, ngốc nghếch, hào phóng còn hơn là độc ác, tính toán. Tiếp theo Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni đối với Lâm Vãn Tinh đặc biệt chăm sóc. Dù họ phát hiện, tốc độ cắt dây khoai lang của Lâm Vãn Tinh cũng rất nhanh, nhưng họ luôn lo lắng cô mệt, thỉnh thoảng lại nhắc cô nghỉ ngơi. Lâm Vãn Tinh không có ý định xây dựng hình tượng người lao động giỏi, mỗi khi họ nhắc nhở, cô lại ngồi một bên nghỉ ngơi. Tuy cô thật lòng không hề mệt, không chỉ vì cơ thể cô đã được tẩy kinh phạt tủy nên thể lực tốt, mà còn vì lúc cô cắt dây khoai lang cũng có thể dùng không gian để gian lận. Cô thầm niệm thu hoạch nửa cm gốc của dây khoai lang trước mặt, khoai lang lập tức bị đứt. Cô cảm thấy chỉ cần cô muốn, dây khoai lang trong phạm vi 10 mét của cô đều có thể thu hoạch trong 1 giây, thu hoạch khoai lang trong 1 giây. 11 giờ trưa tan ca buổi sáng, Lâm Vãn Tinh giả vờ như mọi người, vừa dùng tay trái đấm lưng, vừa đi về điểm thanh niên trí thức. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền mệt đến mức không thể đứng thẳng lưng, còng lưng nhanh chóng đuổi kịp Lâm Vãn Tinh. Tống Hướng Tiền nhanh hơn một chút, anh ta đưa tay chặn Lâm Vãn Tinh lại, hạ thấp giọng nói, Tinh Tinh, lát nữa giúp anh giặt quần áo được không? Quần áo anh ta thay ra từ hôm kia đến giờ vẫn chưa giặt, không phải là không có thời gian, mà là muốn đẩy công việc mệt nhọc này cho Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh lập tức tỏ ra không vui, bà nội bảo em trước khi kết hôn không được giặt quần áo cho anh. Nói như vậy không hợp lý, anh tự giặt đi. Tống Hướng Tiền lập tức bị tức, nếu em đã có ý nghĩ này, hôm qua đã nói cho anh biết rồi. Giọng của hai người họ đều rất nhỏ, Lâm Phinh Đình không nghe thấy, đuổi kịp cũng không chút do dự chỉ định Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh, lát nữa giúp chị giặt quần áo được không? Lâm Vãn Tinh giơ tay phải ra trước mặt bây giờ tay em đầy những vết phồng rộp do liềm gây ra, tạm thời không thể giặt quần áo cho chị được. Dù sao bây giờ thời tiết cũng khá mát, hay là chị để thêm một ngày, tối mai em giúp chị giặt. Tay Lâm Vãn Tinh thực ra không bị phồng rộp, nhưng Lâm Phinh Đình thì có rất nhiều. Lập tức im lặng. Ngay sau đó bất lực gật đầu, vậy được, vậy tối mai em nhất định phải nhớ giặt cho chị. Được thôi, không quên được đâu. Lâm Vãn Tinh miệng thì ngọt ngào, nhưng trong lòng lại nghĩ chuyện bắt gian, không thể trì hoãn thêm nữa. Dù thế nào, cũng phải thực hiện trước tối mai. Cho nên, cô phải thêm một chút sức cho họ. Lâm Vãn Tinh trở về điểm thanh niên trí thức, múc một bát cháo rau dại, học theo những thanh niên trí thức khác tìm một chỗ dưới gốc cây đa lớn ngoài cổng sân ngồi ăn. Tài nấu ăn của Chu Hồng Ngọc khiến người ta khó nói. Không chỉ vị đắng của rau dại không được khử hết, mà còn cho quá nhiều muối, khiến mọi người một trận chửi bới. Lâm Vãn Tinh không muốn lãng phí lương thực, vốn định miễn cưỡng ăn hết bát của mình. Nếm một miếng, thực sự khó nuốt, quyết định đi xa một chút, để tiện cho cô đánh cháo ăn đồ ăn ngon trong không gian. Cô nhanh chóng để ý đến một cây đa nhỏ cách đó 10 mét và lập tức đi đến đó. Cô cứ ngỡ, ở đây không có ai. Đi qua mới phát hiện, Thẩm Việt lại đang ở đây đan dép rơm. Cô không kìm được bật cười, anh Thẩm Việt, không ngờ anh lại còn biết đan dép rơm, thật là không ngờ. Thẩm Việt liếc nhìn bát cháo rau dại trong bát cô, cười nói, biết chứ, tôi biết đan cả dép rơm và mũ rơm. Sao, không ăn nổi bát cháo rau dại này, nên qua đây ăn vụng đồ ngon. Lâm Vãn Tinh nghe anh nói vậy đột nhiên có một ý hay, không em cố ý đến tìm anh, em muốn nhờ anh giúp một việc. Thẩm Việt dừng tay, mỉm cười nhìn cô, cứ nói đi. Lâm Vãn Tinh mím môi, từ trong chiếc cặp sách màu xanh lá cây đeo trên người lấy ra 5 quả trứng vịt Bắc Thảo đưa cho Thẩm Việt, nhỏ giọng nói một đoạn, em muốn nhờ anh giúp em. Cô tỉ mỉ kể lại kế hoạch của mình. Thẩm Việt im lặng nghe xong, không tiếc lời khen, ý kiến không tồi, chỉ là anh có chút tiếc những quả trứng vịt Bắc Thảo này, hay là em tặng chúng cho anh dùng bánh hoa quế thay thế. Lâm Vãn Tinh ngạc nhiên, anh thích ăn trứng vịt Bắc Thảo. Cô muốn nói, thứ này có nhiều chì, không tốt cho sức khỏe. Lại nghĩ đến, thời buổi này, nó là hàng hiếm, bèn đổi lời, em còn hơn 10 quả nữa, để lại hết cho anh nhé. Được mẹ anh thích ăn, em để lại hết cho anh, có thời gian anh sẽ gửi về Hải Thành. Không vấn đề gì. Thẩm Việt bỏ trứng vịt Bắc Thảo vào chiếc gùi nhỏ bên cạnh, từ trong đó lấy ra một lọ mứt cam đưa cho Lâm Vãn Tinh. Đây là bữa trưa của anh, cho em trước. Lát nữa anh về phòng ăn, em biết đấy, ở đó anh còn rất nhiều trứng và màn thầu em cho. Lâm Vãn Tinh nhận lấy đồ, ngượng ngùng cười cười. Tiếp theo, từ trong cặp sách lấy ra một chiếc đùi vịt quay được gói trong giấy dầu. Hi hi, vậy cái này của em cho anh ăn. Yên tâm, em mang theo cả 2 con. Hơn nữa anh cả em nói sẽ gửi cho em thêm 2 con nữa. Thẩm Việt vốn định từ chối, nghe cô nói vậy, cười nhận lấy. Anh vừa nhận đùi vịt vào tay, đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân dồn dập từ xa đến gần. Anh vội vàng bỏ đùi vịt vào gùi. Lâm Vãn Tinh cũng vội vàng bỏ mứt và trứng vào cặp sách.
Có tổng cộng 4 người đến, lần lượt là Thiệu Thượng Văn, Tống Hướng Tiền, Lâm Phinh Đình và Liễu Phượng. 4 người nhìn thấy Thẩm Việt và Lâm Vãn Tinh ở riêng với nhau, ánh mắt kinh ngạc và phức tạp. Lâm Phinh Đình càng muốn lập tức té nước bẩn lên Lâm Vãn Tinh, chỉ trích cô bắt cá hai tay. Chỉ là, chưa kịp mở lời, Lâm Vãn Tinh đã thản nhiên nói, hôm qua em quên mua mũ rơm, đang tiếc nuối, không ngờ anh Thẩm lại biết đan. Em vừa nãy đã nói với anh ấy rồi, 1 tệ cũng đan cho em 1 chiếc. 1 tệ 1 chiếc. 4 người hít một hơi lạnh. Ngay sau đó, Lâm Phinh Đình không thể tin nổi, 1 tệ 1 chiếc, hai người không tinh tinh. Em điên rồi sao? Nhà ai lại bỏ ra nhiều tiền như vậy để mua 1 chiếc mũ rơm? Thường chỉ cần 2 hào hoặc 3 hào 1 chiếc thôi mà. Lâm Vãn Tinh nhíu mày, nhưng em không trả giá đó anh ấy không chịu đan, mà em lại không muốn tiếp tục phơi nắng. Chị biết đấy, em phơi nắng nhiều, tay và mặt đều dễ bị lột da. Lâm Phinh Đình, không biết Lâm Vãn Tinh có tật xấu này, nhưng quen biết một số người có tật xấu này, lập tức không nói nên lời. Vì Thẩm Việt ra giá quá cao, Tống Hướng Tiền và Liễu Phượng muốn nhờ anh đan mũ rơm cũng biết điều im lặng, chỉ khinh thường nhìn Lâm Vãn Tinh. Và đúng lúc này, Thẩm Việt đột nhiên từ trong chiếc gùi bên cạnh lấy ra một gói giấy dầu, ôn hòa nói với Thiệu Thượng Văn và Tống Hướng Tiền, anh để lại cho hai cậu và Phương Tranh mỗi người 2 miếng bánh hoa quế, các cậu cầm đi chia nhau đi. Anh nói xong, đưa gói bánh hoa quế đó cho Thiệu Thượng Văn. Bánh hoa quế. Lâm Phinh Đình nghe nói, nước bọt sắp chảy ra, ánh mắt cũng lập tức dán chặt vào gói giấy dầu đó. Mong đợi thấy thì có phần, Thiệu Thượng Văn có thể chia cho 1 miếng. Không ngờ Thiệu Thượng Văn lại không có chút phong độ nào. Anh ta như ma đói đầu thai, nhét 2 miếng của mình vào miệng, vừa ăn vừa chia phần còn lại làm 2, 1 phần cho Tống Hướng Tiền, cầm phần còn lại sải bước về phía sân nam thanh niên trí thức, tôi mang 2 miếng này đi cho Phương Tranh. Tống Hướng Tiền đương nhiên biết Lâm Phinh Đình thích ăn bánh hoa quế. Anh ta thật lòng thích sẵn sàng chia sẻ với nhưng bây giờ anh ta là đối tượng của Lâm Vãn Tinh, trước mặt bao nhiêu người, không thể bên trọng bên khinh. Trừ khi anh ta không ăn 1 miếng nào, đưa miếng còn lại cho Lâm Vãn Tinh. Nhưng như vậy, đừng nói là chính anh ta không nỡ, Lâm Phinh Đình chắc chắn sẽ tức giận. Anh ta suy nghĩ một chút, đưa cho Lâm Phinh Đình một ánh mắt an ủi, cẩn thận bỏ phần bánh hoa quế của mình vào túi áo, cười gượng, anh vừa ăn trưa xong, chưa đói, anh để lại tối ăn. Anh ta đang ám chỉ tối nay sẽ gặp Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình hiểu ý anh ta, lập tức cười duyên dáng, khiến Tống Hướng Tiền trong lòng một trận xao xuyến. Mấy ngày rồi không thân mật với Lâm Phinh Đình, phương diện này anh ta cũng thèm lắm. Lâm Vãn Tinh giả vờ cũng thèm bánh hoa quế, căng mặt đi trước Lâm Phinh Đình một bước. Bát cháo rau dại đó thực sự không ăn nổi, cô mang về phòng định để một bên, thản nhiên từ trong chiếc dương gỗ lớn rách của mình lấy ra 5 chiếc màn thầu, tự mình ăn 2 chiếc, 3 chiếc còn lại đưa cho 3 người Dư Hồng Mai đang nằm nghỉ. 3 người không khách sáo. Tuy nhiên sau khi ăn xong, họ lần lượt lấy ra 1 miếng bánh đào mềm, 1 miếng bánh trứng gà, 1 quả táo đưa cho Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh không từ chối, cô nhận hết, vừa 1 miếng bánh đào mềm 1 miếng bánh trứng gà mà ăn, vừa nghịch quả táo nhỏ chỉ khoảng 1 lạng hỏi mọi người, bây giờ hoa quả có dễ mua không? Sau khi nhận được câu trả lời lắc đầu đồng loạt, cô chìm vào suy tư. Cô vừa phát hiện ra một vấn đề lớn, không gian của cô không có nhiều hoa quả. Ngoài một số ít ở một quầy bánh kem ở tầng 1 của trung tâm thương mại, còn có một số cửa hàng có cà chua, ngoài ra không có gì khác, cũng không có chỗ để trồng. Cho nên cô muốn thực hiện tự do hoa quả, chỉ có 2 con đường, hoặc là tự mình mua ở ngoài đời thực, hoặc là tìm cách để tầng 2 của trung tâm thương mại không gian mở cửa. Tầng 2 của trung tâm thương mại Hỷ Lạc Tuyền là siêu thị sinh hoạt, chuyên bán các loại đồ dùng sinh hoạt hàng ngày, hoa quả, rau củ, đồ uống lạnh. Kiếp trước tuy cô chưa từng đến cái mà Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình mở ở Nam Thành, nhưng nghe người ta nói, các loại rau củ quả ở đó rất đầy đủ và chất lượng cũng rất tốt. Cô bây giờ nghi ngờ, rất nhiều rau củ quả bên trong đều là do không gian trồng. Đáng tiếc, bây giờ khu vực trồng trọt của không gian cũng không mở cửa cho cô. Nếu không gian nâng cấp, hoặc là có thể để khu vực trồng trọt mở cửa, hoặc là có thể để tầng 2 của trung tâm thương mại mở cửa. Nhưng, dùng máu của mình để nâng cấp, thôi bỏ đi. Hoa quả ăn ít một chút cũng không sao, uống nhiều nước linh tuyền là được rồi. Lâm Vãn Tinh cứ thế mà tự an ủi mình. Buổi chiều sau khi đi làm, Lâm Vãn Tinh lấy ra bột thuốc dưỡng dạ dày và hoàng liên mà cô đã lén lút chuẩn bị đưa cho 5 người còn lại xem. Sau đó, cô đổ gói bột thuốc nhỏ này vào một chiếc hồ lô nhỏ mà cô đã cố ý mang theo. Chiếc hồ lô nhỏ này có thể chứa khoảng nửa cân nước, cô đã đổ đầy nước linh tuyền vào trong đó từ trước. Đổ bột thuốc vào lắc vài cái, cô lấy ra chiếc cốc sứ của mình đổ ra một lượng vừa đủ, tự mình uống cạn một hơi. Đắng đến mức cô suýt nữa không lên thiên đường. Ai cho quá nhiều hoàng liên rồi. Tuy nhiên, như vậy cũng tốt, tuyệt đối sẽ không có ai thèm nó. 5 người còn lại thấy cô đã uống, cũng hào hùng uống hết phần của mình.
Uống xong tất cả đều nhíu mày, thực sự quá đắng, họ có chút không chịu nổi. Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni thậm chí có chút hối hận. Nhưng chưa đầy 10 phút hai người đã chân tướng.